Tình yêu năm 17 tuổi sẽ không bao giờ đi cùng bạn đến suốt cuộc đời này. Nhưng Tiểu Hy và Chính Hàn đã cùng nhau đi qua những ngày khó khăn nhất để cùng nhau bước vào lễ đường. Bởi vì hoàn cảnh khó khăn, Tưởng Chính Hàn đã xin đi dạy thêm. Học sinh dạy kèm của anh ấy vậy mà lại là Tiểu Hy học bá trường cấp 3. Nhờ vào học lực đỉnh cao của mình, anh đã khiến Tiểu Hy bái phục nhận anh làm thầy giáo. Trùng hợp thay ở trường hai người còn là bạn cùng lớp. Cơ duyên này đã khiến đôi bạn ngày càng trở nên thân thiết, rồi lại cùng nhau viết lên một câu chuyện tình cảm cực kỳ ngọt ngào. Hôm nay là ngày nữ chính tham gia một cuộc thi quan trọng của cuộc đời. Cuộc thi sẽ quyết định xem cô có được vào trường chuyên lớp chọn hay không. Đen đủi là hôm nay Tiểu Hy lại ngủ quên. Cô chạy hết tốc lực đến trường nhưng phần thi nghe tiếng Anh ấy vậy mà cũng đã bắt đầu. Khi Tiểu Hy chạy vào lớp thì phần thi môn tiếng Anh cũng đã kết thúc. Bây giờ may ra chỉ kịp thời gian viết đáp án mà thôi. Chỉ vài phút sau một bạn học đã đứng dậy thu bài của mọi người. Dù là đến muộn nhưng Tiểu Hy vẫn cảm thấy vô cùng thoải mái. Cô bạn thân Cố Hiểu Mạn cảm thấy tiếc thay cho Tiểu Hy. Cô sợ rằng Lâm Hy sẽ mất cơ hội đứng đầu toàn trường, không ngờ Lâm Hy lại rất bình tĩnh. Chẳng bao lâu sau kết quả của cuộc thi xét tuyển đã có. Tiểu Hy kéo bạn thân Hiểu Mạn đi xem điểm nhưng điểm của Hiểu Mạn không cao, nên nhất quyết không chịu đi. Tiểu Hy chỉ đành đi xem một mình. Em họ của Tiểu Hy cũng tham gia cuộc thi lần này, bởi vì từ nhỏ hai người thường xuyên cạnh tranh điểm số với nhau. Trần Diệp Xuyên lúc nào cũng ít điểm hơn Tiểu Hy nên tỏ ra ganh tị. Hôm nay hai người cùng tới xem điểm thi mới gặp đã xảy ra xô xát qua lại. Lần này cậu ta biết là do Tiểu Hy đến muộn nên đã bỏ lỡ bài thi tiếng Anh. Trần Diệp Xuyên biết mình đã đỗ nhưng vẫn đến châm chọc em họ. Ai mà ngờ kết quả cuộc thi lại như cú và cực mạnh vào mặt của Trần Diệp Xuyên. Tiểu Hy tuy rằng bị bỏ lỡ bài thi tiếng Anh, nhưng nhờ vào khả năng ghi nhớ cực đỉnh của mình vẫn trải qua cuộc thi một cách nhẹ nhàng. Hơn nữa điểm thi của cô còn hơn cậu anh trai tận 5 điểm lận. Trần Diệp Xuyên rất không phục nhưng chỉ có thể nổi giận đùng đùng cuốc đuôi rời đi. Cậu trai này đang bị bạn bè đánh hội đồng, không còn cách nào khác chỉ đành trốn sau lưng Tiểu Hy cho đỡ sợ. Tiểu Hy rõ ràng là không sợ gì cả, liền đứng ra chặn trước mặt họ bảo vệ bạn học. Sáng hôm sau là ngày đầu tiên Tiểu Hy đi học ở lớp mới, nhưng mới tới thầy giáo đã phát hiện có 2 học sinh không đi học. Không ai khác chính là 2 học sinh xếp hàng từ dưới lên. Người đầu tiên là Tưởng Chính Hàn đứng từ dưới lên, người thứ hai là Trương Hoài Vũ. Hạ Lâm Hy được thầy giáo giao cho nhiệm vụ đi tìm 2 người họ về. Sau khi tan học, Hạ Lâm Hy muốn lớp phó Trần Diệp Xuyên đi tìm 2 bạn trốn học cùng mình, nhưng Trần Diệp Xuyên lại đang ghét Hạ Lâm Hy vì làm cậu ta tuột mất chức lớp trưởng nên nhất quyết không chịu đồng ý. Hạ Lâm Hy không còn cách nào khác chỉ đành giật lấy bảo bối của anh họ để uy hiếp. Trần Diệp Xuyên giận lắm nhưng lại được Cố Hiểu Mạn giúp đỡ. Cứ như thế anh đã thành công lấy lại bảo bối của mình. Hạ Lâm Hy không còn gì uy hiếp cậu ta thì đứng ngây người ở đó. Cố Hiểu Mạn dù là bạn thân của Tiểu Hy, nhưng cô đã bị say nắng Trần Diệp Xuyên ngay từ cái nhìn đầu tiên. Khi thấy bạn thân bỏ lại mình ở đó, Tiểu Hy cũng cảm thấy vô cùng ấm ức. Cố Hiểu Mạn vì để chuộc lỗi liền nói mình có cách tìm được 2 cậu bạn học đó ở đâu đấy. Đầu tiên hai người cùng nhau đi tìm Trương Hoài Vũ, nhưng lại không biết Tưởng Chính Hàn đang ở đâu. Thế là Hạ Lâm Hy đành phải đi tìm Trương Hoài Vũ trước. Vừa đến quán net cô đã nhìn thấy Trương Hoài Vũ đang bị đánh hội đồng. Thế mới có cảnh Hoa Khôi học giỏi đến cứu học sinh cá biệt. Không biết Trương Hoài Vũ đã làm chuyện tệ hại gì, cầm xong nồi 8 đĩa mua chậu lên định nện Trương Hoài Vũ. Khi họ đang giằng co, Tiểu Hy bị đẩy ra ngoài vừa khéo va phải vào lòng trai đẹp. Khi đang định tiến về phía trước tẩn cho đối phương một trận thì bị kéo lại. Chàng trai tiến về phía trước hỏi cho ra nhẽ xem ai đúng ai sai. Chỉ vài câu nói đã khiến đống lùm xùm im bặt. Hóa ra là Hoài Vũ đã khiến đội của họ bị tụt hạng nên mới bị ăn đánh hội đồng. Tưởng chuyện gì to tát, Tưởng Chính Hàn hứa sẽ kéo hạng lên hộ bọn họ. Nếu như thái độ tốt một chút anh còn kéo cho thêm một hạng nữa. Nghe đến đây đống lùm xùm cuối cùng cũng đã được giải quyết một cách gọn lẹ. Trương Hoài Vũ vô cùng cảm kích đến tìm Tưởng Chính Hàn để cảm ơn anh. Tưởng Chính Hàn bảo rằng không cần phải cảm kích xuông thế, cứ trả tiền là được. Tiểu Hy nghe đến đây thì không thể chịu được nữa. Bạn bè sao lại tính tiền với nhau làm gì? Hoài Vũ cũng cảm thấy có chút vô lý. Tưởng Chính Hàn chẳng chút phản ứng nào, mặt vẫn vô cùng lạnh tanh. Trương Hoài Vũ không còn cách nào khác chỉ đành móc tiền túi ra trả cho bạn. Nhưng cả nhà cả cửa cũng chỉ có 20 tệ thì đủ làm sao được chứ. Tưởng Chính Hàn lại nói phải trả hết trong một lần. Tiểu Hy thấy chuyện bất bình liền rút điện thoại ra trả tiền cho bạn học. Lúc trả tiền cô mới phát hiện người nhận là Tưởng Chính Hàn. Đây không phải học sinh xếp bét mà thầy bảo mình đi tìm đấy à? Tiểu Hy lập tức yêu cầu 2 người về trường cùng cô. Nhưng làm sao Tưởng Chính Hàn có thể nghe lời ngoan ngoãn như vậy cơ chứ? Tiểu Hy chỉ có thể đưa Trương Hoài Vũ đi trước. Đang đi ra khỏi tiệm net cô liền nảy ra một ý tưởng điên rồ. Cô bảo Trương Hoài Vũ đi ngắt mạng của quán net. Nhân lúc Tưởng Chính Hàn đi kiểm tra trục trặc, Tiểu Hy lẻn vào lấy máy tính cá nhân của anh đi, tưởng chừng vô lý nhưng lại vô cùng có lý. Buổi chiều Tưởng Chính Hàn đã ngoan ngoãn đến lớp. Mục đích mà anh đến đây chỉ là để đòi lại chiếc máy tính mà Tiểu Hy đã lấy đi mà thôi. Hạ Lâm Hy sợ đến mức không dám nhìn. Cô chỉ đợi đến lúc tiếng chuông ra chơi vừa vang lên liền lao ra ngoài như thiêu thân. Cô chạy hết cả hơi ấy vậy mà lúc quay lại thấy Tưởng Chính Hàn đang đứng ở đằng sau. Tiểu Hy vừa muốn chạy thì đã bị Tưởng Chính Hàn kéo lại. Bí bách quá, Tiểu Hy chỉ đành nói dối là thầy giáo đang đứng ở sau anh đấy. Cô nhân lúc anh quay đầu nhìn vội chạy đi. Không ngờ mới đi được vài bước đã bị Tưởng Chính Hàn đuổi kịp. Dọa Tiểu Hy sợ đến nỗi không còn đường lui, chỉ có thể trốn vào nhà vệ sinh nữ. Đợi một lúc lâu tưởng có thể thoát nạn rồi. Nào ngờ Tưởng Chính Hàn đã đứng chặn ở ngoài cửa.
Hai học sinh muốn đến văn phòng của thầy chủ nhiệm để trộm đồ. Vừa ngẩng đầu lên đã thấy camera. Lúc cô không biết phải làm sao, anh lấy ra một cái máy ảnh, sau đó kéo một chiếc xe đạp đến, rồi ấn đầu cô để trèo lên xe để chụp một kiểu cảnh đối diện camera. Sau đó để bức ảnh che camera lại. Cuối cùng anh ung dung dẫn cô tới trước cửa văn phòng thầy chủ nhiệm. Hôm qua để có thể đưa Tưởng Chính Hàn đến trường đúng giờ, dưới sự giúp đỡ của Trương Hoài Vũ, cô đã trộm máy tính mà anh coi như mạng sống. Ai ngờ Tiểu Hy vừa ôm máy tính đến trường đã bị thầy giáo chủ nhiệm chặn lại, còn tịch thu luôn máy tính. Vì Tưởng Chính Hàn muốn hỏi ra tung tích của máy tính từ chỗ Tiểu Hy, nên hai người kẻ chạy người đuổi, cuối cùng Tiểu Hy không còn đường lui. Cô bị anh chặn ở trong phòng vệ sinh. Tiểu Hy tưởng đã cắt đuôi được Tưởng Chính Hàn, không ngờ anh lại bình tĩnh đứng đợi ở bên ngoài. Cuối cùng Tiểu Hy không trốn được nữa nên đành chạy ra. Tưởng Chính Hàn thấy thế lập tức giật vở ghi từ trong tay Tiểu Hy. Tiểu Hy giật về mấy lần nhưng không thành, chỉ có thể thành thật trả lời câu hỏi của Tưởng Chính Hàn. Khi biết máy tính của mình nằm trong văn phòng thầy chủ nhiệm, Tưởng Chính Hàn quyết định đi lấy về. Lúc này Tiểu Hy bị cướp vở ghi nên bị ép phải làm chân chạy vặt cho anh. Để lấy lại vở ghi, Tiểu Hy chỉ có thể đi theo Tưởng Chính Hàn. Đêm trăng thanh gió mát, học trò giỏi của trường cùng học sinh cá biệt, cùng trải nghiệm trò mạo hiểm đầy kịch tính. Nhìn thấy đích đến không còn xa nhưng lại bị một cái camera chặn đường. Lúc này Tưởng Chính Hàn lấy máy ảnh ra. Dưới sự phối hợp của Tiểu Hy, anh đã thành công chụp được một bức ảnh, rồi đặt bức ảnh lên chắn camera che mắt bảo vệ một cách hoàn hảo. Sau đó Tưởng Chính Hàn nghênh ngang bước đi, Tiểu Hy lại sợ sệt nên lấm la lấm lét. Đến trước cửa văn phòng họ lại phát hiện cửa bị khóa. Lúc này Tưởng Chính Hàn lấy ra một tấm thẻ. Loay hoay một lúc cửa đã mở ra khiến Tiểu Hy nghi ngờ Tưởng Chính Hàn quen thói phạm tội. Anh không nói nhiều mà đi thẳng vào trong. Đúng lúc đó bức ảnh chắn camera rơi xuống, bảo vệ rất nhanh đã phát hiện điều kỳ lạ. Lúc đó Tưởng Chính Hàn cũng tìm được máy tính. Tiểu Hy thấy vậy bảo anh trả vở ghi cho mình. Tưởng Chính Hàn đưa vở ghi cho cô, khi cô đang định giơ tay lấy lại thì lại thấy Tưởng Chính Hàn nhảy lên, đặt vở của cô lên trên đèn treo, sau đó anh đeo cặp sách lên rồi mở cửa sổ rời đi, mà không thèm quay đầu nhìn cô, vội đi lấy vở nhưng mãi không với tới. Lúc sắp lấy được thì lại bị bảo vệ phát hiện ra lạ thường nên đuổi tới bắt quả tang Tiểu Hy ngay tại chỗ. Thầy giáo nể tình cô ngày thường học hành giỏi giang nên không truy cứu, nhưng yêu cầu cô viết bản kiểm điểm đầu tiên trong đời. Trên đường về nhà, Tiểu Hy càng nghĩ càng tức, thế là chiếc xe đạp vô tội trở thành vật xả tức của cô. Vừa về đến nhà cô đã nghe thấy tiếng mẹ cảm giảm. Đến phòng đọc sách giây phút nhìn thấy thầy gia sư, Tiểu Hy bỗng không bình tĩnh nổi nữa. Đây không phải là Tưởng Chính Hàn người đã hại cô sao? Tên nhãi này lại dám giả làm thầy giáo. Hạ Lâm Hy chuẩn bị tính sổ với anh, nào ngờ đối phương nói cô đã nhận nhầm người. Anh ấy là Tưởng Chính Nhiệm, anh trai của Tưởng Chính Hàn. Hạ Lâm Hy chắc chắn mình không thể nhầm, nói sẽ đi tìm mẹ để xác minh thân phận của Tưởng Chính Nhiệm. Lúc này Tưởng Chính Hàn mới hoảng hốt bảo Hạ Lâm Hy cho anh 10 phút giải thích. Cô mày mặt khinh bỉ, Tưởng Chính Hàn không bận tâm mà nói hai người họ thử thi xem, rồi hãng quyết định anh đi hay ở cũng không muộn. Tiểu Hy không tin cô, đường là học trò giỏi sao lại thua học sinh cá biệt đứng đầu từ dưới đếm lên được, nên đã chấp nhận thách thức của Tưởng Chính Hàn. Rất nhanh Hạ Lâm Hy đã giải xong đề, Tưởng Chính Hàn chậm hơn 3 giây. Hạ Lâm Hy rất tự tin nhưng Tưởng Chính Hàn lại rất bình tĩnh, muốn Hạ Lâm Hy xem đáp án của mình trước rồi đưa ra quyết định. Hạ Lâm Hy cầm đáp án của Tưởng Chính Hàn lên. Sau khi xem xong cô kinh ngạc há hốc miệng. Cùng một thời gian mà Tưởng Chính Hàn lại dùng 3 cách làm để giải đề, chuyện này thật quá khó tin. Hạ Lâm Hy không phục, cô cho rằng Tưởng Chính Hàn chắc chắn đã từng làm đề kiểu này rồi. Tưởng Chính Hàn thấy vậy bèn đề nghị thi cái khác. Hạ Lâm Hy cũng đang có ý đó, Tiểu Hy sợ Tưởng Chính Hàn gian lận. Hai người cùng tráo Rubik của đối phương, sau đó bắt đầu thi. Cuộc thi bắt đầu, Tưởng Chính Hàn cố tình bắt đầu chậm hơn Hạ Lâm Hy 10 giây. Không lâu sau Tưởng Chính Hàn đã xoay xong mà Hạ Lâm Hy mới xong được một mặt. Lần này thì cô thua hoàn toàn hết cách, Hạ Lâm Hy đành phải hạ mình, chấp nhận thân phận thầy giáo gia sư của Tưởng Chính Hàn. Sau khi tan học anh phát hiện cô đi theo anh, cô rẽ hơi gấp nên bị ngã. Hóa ra Tưởng Chính Hàn là học sinh chuyển trường. Thầy giáo giao cho Hạ Lâm Hy đi thu tiền đồng phục của anh. Để lấy được tiền đồng phục, Hạ Lâm Hy gửi cho Tưởng Chính Hàn một tờ giấy nhớ, bảo anh nộp tiền đồng phục đúng hạn. Tưởng Chính Hàn mặt lạnh tanh viết một mảnh giấy rồi vứt lại. Hạ Lâm Hy mở ra xem lại là một đề toán khó, cô phải giải đúng anh mới nộp tiền đồng phục. Tiểu Hy suy sụp tột cùng nhưng chỉ đành nhanh chóng giải đề. Ngay sau đó tiếng chuông tan học đã vang lên, Tưởng Chính Hàn ung dung đeo ba lô rời đi. Cô chỉ có thể đuổi theo sau, không ngờ cô không đuổi được anh, chính mình lại còn bị ngã. Tưởng Chính Hàn quay lại thấy Hạ Lâm Hy sửa xích xe mà lấm lem mặt mày. Anh cười hả hê khi người gặp họa và không biết xấu hổ mà hỏi. Sau khi nghe cô giải thích anh đi luôn mà chẳng thèm ngoảnh lại. Cô tức giận mắng Tưởng Chính Hàn vô tâm. Tưởng Chính Hàn không muốn cắn rứt lương tâm, chỉ có thể giúp Hạ Lâm Hy sửa xích xe. Xong việc anh còn chu đáo đưa cho Lâm Hy một tờ giấy bảo cô lau sạch mặt. Lúc này cô cảm động không thôi, hành động này khiến cô trở tay không kịp, giảm 100 điểm thiện cảm với Tưởng Chính Hàn. Lúc Tưởng Chính Hàn lại đòi tiền, Tiểu Hy bỗng nảy ra một ý. Tưởng Chính Hàn cười bất đắc dĩ lên xe đạp phóng đi luôn. Tiểu Hy bám theo sau không rời, bám theo Tưởng Chính Hàn cả đường cho đến quán net. Mấy đàn em nhìn cô đang bám theo anh, biết đó là người con gái mà anh vừa cứu mấy ngày trước, trong lòng đã thầm gắn mác chị dâu cho cô. Để lấy được tiền đồng phục, Tiểu Hy chỉ có thể làm cái đuôi đi theo Tưởng Chính Hàn không rời. Hành động này khiến Tưởng Chính Hàn cũng phải khen cô quá kiên trì. Hết cách anh đành hỏi Tiểu Hy rốt cuộc muốn gì.
Lúc hai người đang giằng co thì Tưởng Chính Hàn nhận được một cuộc điện thoại, sau đó vội vàng rời đi. Để hoàn thành nhiệm vụ, thầy giao Tiểu Hy cũng liều mạng bám đuôi cả đường. Không ngờ sau đó cô lại chứng kiến một cảnh không ai biết. Từ đó về sau cô càng chú ý đến Tưởng Chính Hàn hơn. Hôm sau Tiểu Hy dùng tiền tiêu vặt của mình trả tiền đồng phục cho Tưởng Chính Hàn. Sau khi trở lại lớp, bạn thân Cố Hiểu Mạn than thở với cô rằng dù cố gắng mà môn hóa vẫn không đạt yêu cầu. Làm sao mà thi cùng một trường đại học với cô được. Cô nói với cô ấy rằng chỉ cần nỗ lực không ngừng sẽ có kết quả tốt. Không ngờ lời của Tiểu Hy đã tiếp thêm động lực cho Cố Hiểu Mạn. Sau khi vào lớp, thầy chủ nhiệm đứng trên bục phê bình, còn Tưởng Chính Hàn lại cứ cắm cúi viết khiến thầy tức mắng anh một trận. Trước sự phê bình của thầy giáo và tiếng cười chế nhạo của các bạn, Tưởng Chính Hàn chỉ giữ im lặng. Nhưng lúc thầy giáo muốn thu sách toán mà anh yêu thích nhất, Tưởng Chính Hàn không bình tĩnh nữa. Anh hứa với thầy sau này sẽ không xem khi vào lớp nữa, xin thầy đừng thu. Nhưng thầy giáo không tha mà vẫn tịch thu cuốn sách rồi đưa cho lớp trưởng Hạ Lâm Hy giữ. Sau khi tan học, anh bảo Hạ Lâm Hy trả sách cho mình. Hạ Lâm Hy lại khuyên Tưởng Chính Hàn xem lại sách này sẽ không thi đại học được đâu. Tưởng Chính Hàn không nghe nổi nữa, yêu cầu Lâm Hy mau trả sách cho mình. Lúc đang giằng co, điện thoại anh kêu lên. Sau khi nghe điện thoại, anh bảo cô hãy bảo quản sách của mình cho tốt, sau đó vội vàng chạy đi. Hạ Lâm Hy thấy thế lại tò mò lén lút đi theo Trần Diệc Xuyên đang đợi xe buýt thì đám côn đồ đi đến, nhổ nước bọt lên giày mới của cậu ta. Cậu ta vừa phàn nàn một câu đã bị đám người kia vây lại. Tên côn đồ không nói không rằng đẩy luôn cậu ta vào một góc rồi uýnh. Bọn chúng không những lấy hết tiền tiêu vặt mà còn chiếm luôn cả đôi giày mới của Trần Diệc Xuyên. Lúc này Tưởng Chính Hàn đi qua chứng kiến cảnh đó, máu chính nghĩa nổi lên đã khiến anh quay lại. Lúc ba tên đang vui vẻ vì chiến lợi phẩm, Tưởng Chính Hàn đến ngăn họ lại. Khi Tưởng Chính Hàn đang sững sờ, lúc này Trần Diệc Xuyên đã hận anh đến tận xương tủy. Cậu ta tức giận xì khói, sau đó nhếch nhác rời đi. Lúc này Tưởng Chính Hàn mới biết anh bị đám người này gài rồi. Trước đó không lâu, Tưởng Chính Hàn mới đụng bọn côn đồ này, bắt họ trả lại tiền nợ ở quán net trước đây, nhưng tên côn đồ không đồng ý. Tưởng Chính Hàn chỉ có thể bảo ông chủ xử lý, nhưng tên côn đồ lại đe dọa nói rằng đều là người quen, so đo chút tiền đó làm gì. Tưởng Chính Hàn lại không cho mặt mũi, nói nợ nhất định phải trả, cứ như vậy mấy người họ đã kết thù. Tình cờ Trần Diệc Xuyên lại đụng phải họng súng của mấy tên côn đồ. Anh cứu cậu ta cũng bị đánh một trận khi anh chuẩn bị đi tìm đại ca đòi công bằng. Nào ngờ ba tên côn đồ chặn anh lại còn động tay động chân với anh. Tưởng Chính Hàn không thể chịu nổi nên đã ra tay. Xong chuyện, Tưởng Chính Hàn đi tìm Trần Diệc Xuyên hỏi cậu ta có ổn không, nhưng Trần Diệc Xuyên không nhận lòng tốt của anh. Tưởng Chính Hàn không quan tâm lời vu khống của Trần Diệc Xuyên mà quay đầu rời đi. Hôm sau, Sở Giáo dục đến trường Trung học Giang Minh kiểm tra. Ngoài cổng trường bỗng có tiếng cãi cọ, chủ nhiệm vội chạy đến kiểm tra. Chỉ thấy có anh chàng cầm đồng phục trường, nói học sinh của trường họ không chỉ nhận tiền làm bảo kê mà còn ra tay đánh người. Nói xong vứt đồng phục vào trong trường, trên áo đồng phục dán tên Tưởng Chính Hàn. Thấy cảnh đó, lãnh đạo Bộ Giáo dục rất thất vọng rời đi. Thầy chủ nhiệm ôm một bụng tức đến lớp tìm Tưởng Chính Hàn, gọi riêng anh ra ngoài và hỏi có phải anh đã nhận tiền bảo kê không. Tưởng Chính Hàn đang định giải thích lại bị chủ nhiệm cố chấp chặn họng, chỉ vào áo đồng phục trên bàn rồi mắng chửi Tưởng Chính Hàn, không cho Tưởng Chính Hàn cơ hội nói. Thầy Triệu đứng bên cạnh khó lắm mới khuyên ngăn được thầy chủ nhiệm. Lúc này Trần Diệc Xuyên đi vào, thầy chủ nhiệm hoàn toàn bùng nổ, đổ hết lỗi lên người Tưởng Chính Hàn mà Trần Diệc Xuyên vẫn cứ đổ thêm dầu vào lửa. Tưởng Chính Hàn biết giải thích cũng không có tác dụng, thất vọng rời khỏi văn phòng thầy. Về đến lớp, cả lớp đều đang bàn tán về anh, chỉ có Hạ Lâm Hy bảo vệ anh. Tưởng Chính Hàn chuẩn bị rời khỏi lớp, Trần Diệc Xuyên đột nhiên đứng ra. Anh nghe thấy Trần Diệc Xuyên bôi nhọ mình thì không thể chịu nổi nữa, muốn tẩn cho cậu ta một trận, may mà Hạ Lâm Hy kịp thời ngăn cản. Tưởng Chính Hàn tức giận hỏi Trần Diệc Xuyên đối lý, không dám nói nhiều, lại cứ chỉ trích lỗi sai của anh. Hạ Lâm Hy tin nhân phẩm của anh chắc chắn không phải người như thế. Hôm qua để đòi được tiền đồng phục, Hạ Lâm Hy bám theo Tưởng Chính Hàn cả đường đến nhà một người. Hạ Lâm Hy trốn sau tường lại bị Đoá Đoá phát hiện hết cách, cô đành đi ra, lại còn được mẹ của Đoá Đoá giữ lại ăn cơm. Trên mâm cơm, mẹ Đoá Đoá thấy Hạ Lâm Hy không ăn rau nên thắc mắc hỏi. Tưởng Chính Hàn thấy thế đưa hết số tôm đã bóc cho Hạ Lâm Hy, khiến Hạ Lâm Hy cảm động không thôi. Sau bữa cơm, mẹ Đoá Đoá nói với cô về hoàn cảnh gia đình của Tưởng Chính Hàn. Lúc này Hạ Lâm Hy mới biết tại sao học sinh cấp 3 Tưởng Chính Hàn lại suốt ngày bận kiếm tiền. Nhìn cảnh Đoá Đoá và Tưởng Chính Hàn tạm biệt nhau, cô càng có thiện cảm với anh hơn. Sau khi tiếp xúc và hiểu được con người anh, cô mới đứng ra đòi lại công bằng cho anh. Trần Diệc Xuyên cạn lời Tưởng Chính Hàn không muốn ở lớp thêm một giây nào nữa nên kiềm chế cơn giận mà rời đi. Sau khi tan học, cô sợ anh xảy ra chuyện nên gọi điện nhưng không ai nghe. Thế là cô đã đến chỗ làm của Tưởng Chính Hàn, đúng lúc đó gặp đám người tối hôm qua bọn chúng đang tìm anh. Tiểu Hy hỏi những người trước kia mình từng chào hỏi mới biết có lẽ anh đã đắc tội anh Đại Phi nên bị bế đi rồi. Biết được chỗ của anh Đại Phi, Tiểu Hy lập tức chạy như bay đến đó. Sau khi vào phòng thấy một nhóm người, Tiểu Hy sợ cực kỳ, nhưng để cứu Tưởng Chính Hàn cô vẫn dũng cảm hỏi anh Đại Phi ở đâu. Sau khi gặp anh Đại Phi, Hạ Lâm Hy nói thẳng vào vấn đề chính. Anh Đại Phi chỉ tập trung chơi trò đỏ đen, không muốn để ý đến cô. Bên khác, Tưởng Chính Hàn vừa đến quán net, nghe thấy đàn em nói Tiểu Hy vì cứu anh đã chạy đi tìm anh Đại Phi rồi, khiến anh sợ đến mức phóng đi tìm cô. Sau khi chạy đến nơi, Tưởng Chính Hàn xông vào rồi kéo Tiểu Hy ra sau lưng. Tưởng Chính Hàn cầu xin anh Đại Phi thả cô ra. Anh Đại Phi vốn không định để ý đến họ thì đúng lúc lại thắng nên vui vẻ khen Hạ Lâm Hy. Nhân lúc anh ta đang vui, Hạ Lâm Hy đề cập đến chuyện của Tưởng Chính Hàn. Anh Đại Phi hỏi đàn em về chuyện này mới biết Tưởng Chính Hàn bị vu oan.
nên bảo cậu ta đi tìm hiểu cho rõ trả trong sạch cho Tưởng Chính Hàn. Trên đường về Hạ Lâm Hy kể công với Tưởng Chính Hàn, nào ngờ nhận lại được là lời trách mắng của anh. Nhưng thực ra sâu trong lòng Tưởng Chính Hàn rất cảm động. Hạ Lâm Hy nói với anh trách nhiệm thật sự là ở độ tuổi nào làm chuyện phù hợp với độ tuổi đó. Phải biết tôn sư trọng đạo, phải biết lập kế hoạch cho tương lai. Đây mới là đáp án phù hợp nhất với người quan tâm anh. Tưởng Chính Hàn biết Hạ Lâm Hy muốn tốt cho mình, anh nói với cô trên đường đến đây anh rất lo cho cô. Hạ Lâm Hy rất cảm động, bảo anh ngày mai về trường nhận lỗi với thầy giáo. Tưởng Chính Hàn ngoan ngoãn đồng ý. Lần cãi nhau này khiến hai người gần nhau hơn sau. Khi về trường thấy thầy giáo hiểu lầm mình, anh không bật lại nữa, nhưng sau khi biết mình đã chuyển sang lớp thường, Tưởng Chính Hàn mới bật lại. Xong anh bỗng nhớ đến lời của Hạ Lâm Hy nên bình tĩnh lại, chỉnh sửa lại thái độ, xin thầy chủ nhiệm cho mình một cơ hội. Không ngờ Trần Diệp Xuyên không biết điều lại bảo mọi người trong lớp bỏ phiếu đuổi Tưởng Chính Hàn ra khỏi lớp. Khi mọi người đang tranh cãi, thầy chủ nhiệm và Tưởng Chính Hàn bước vào. Tưởng Chính Hàn đọc thư đảm bảo ngay trước mặt mọi người. Hạ Lâm Hy nghe xong mỉm cười vui mừng, các bạn khác cho rằng không thể nào. Trần Diệp Xuyên đứng lên thách thức, đối mặt với lời châm chọc từ cậu ta, anh bình tĩnh chấp nhận thách thức. Sau khi tan học, Hạ Lâm Hy đến căn cứ bí mật của anh khiến anh giật nảy mình. Anh không ngờ Hạ Lâm Hy lại quan tâm mình đến vậy. Anh tặng mèo máy mình thích nhất cho Tiểu Hy, yêu mèo máy. Lần gặp này hai người nói rất nhiều, phơi bày hết những điểm mạnh và điểm yếu của nhau. Cả hai còn hứa phải cùng thi vào một trường đại học, từ đó về sau hai người khích lệ lẫn nhau, cùng nhau cố gắng. Tưởng Chính Hàn giúp Hạ Lâm Hy khắc phục thiếu sót và cô cũng giúp anh ôn lại kiến thức anh bị hỏng. Thấy dáng vẻ mệt mỏi của cô, Tưởng Chính Hàn dịu dàng che ánh nắng chói mắt cho cô. Một tuần sau, kỳ thi thử toàn quốc bắt đầu. Tưởng Chính Hàn tự tin làm bài. Sau khi có điểm, Trần Diệp Xuyên chạy đến xem đầu tiên. Khi thấy tên Tưởng Chính Hàn nằm trong top 100, cậu ta lủi thủi rời đi như con gà chọi thua cuộc. Trong kỳ thi thử toàn quốc, Tưởng Chính Hàn lọt top 100 như đã hứa, nhưng Trần Diệp Xuyên không phục. Cậu ta không tin anh có thể thi được thành tích như thế nên cho rằng anh gian lận. Đối mặt với sự khiêu khích của cậu ta, Tưởng Chính Hàn không hề hoảng hốt. Anh nói không phục thì đến chiến, hóa ra Tưởng Chính Hàn bề ngoài lười học, nhưng lại là thầy giáo ôn tập số 1 của trường. Trần Diệp Xuyên đề nghị giải đề tại chỗ. Hạ Lâm Hy biết thực lực của anh nên bình tĩnh bước lên ra đề. Trần Diệp Xuyên không ngờ lười học như Tưởng Chính Hàn lại làm xong rất nhanh. Còn đúng hết, kết quả này khiến cậu ta câm nín. Theo quy định, Trần Diệp Xuyên đành phải nhảy điệu nhảy con ếch trước mặt toàn trường. Người có cái tôi lớn như cậu ta mất hết mặt mũi vì chuyện này. Trong tiết thể dục, Cố Hiểu Mạn thấy Trần Diệp Xuyên không vui nên đến an ủi, nhưng cậu ta chẳng thèm để ý. Đúng lúc này một cậu bạn đến chế nhạo Trần Diệp Xuyên. Cố Hiểu Mạn vội tiến lên bảo vệ, thấy Trần Diệp Xuyên định tiến lên tranh luận, cô ấy vội ngăn lại, bảo cậu ta đừng đôi co với loại học dốt làm gì. Nào ngờ lại bị cậu ta trách cứ, mà cảnh này bị Hạ Lâm Hy nhìn thấy. Cô bắt Trần Diệp Xuyên xin lỗi Cố Hiểu Mạn, nhưng cậu ta đi thẳng không thèm ngoảnh lại. Trên đường về lớp, Hạ Lâm Hy liên tục an ủi Cố Hiểu Mạn, nhưng cô ấy vẫn bảo vệ Trần Diệp Xuyên. Cuộc đối thoại của họ đã bị Trần Diệp Xuyên nghe thấy. Lúc này cậu ta mới biết mình không những vu oan cho Tưởng Chính Hàn còn tổn thương Cố Hiểu Mạn. Khi tan học, Trần Diệp Xuyên kiêu ngạo đến tìm Tưởng Chính Hàn trịnh trọng xin lỗi anh. Hành động bất thường của cậu ta khiến hai người ngơ ngác, còn nghĩ đó không phải là Trần Diệp Xuyên thật. Hôm sau, Cố Hiểu Mạn thấy một tờ giấy trên bàn, sau đó vui vẻ kéo Hạ Lâm Hy dậy. Không ngờ thầy chủ nhiệm bỗng đến sau lưng họ, bắt quả tang tại chỗ. Trong văn phòng, thầy chủ nhiệm trách móc Trần Diệp Xuyên là một học sinh ba tốt thì không được yêu sớm, nhưng cậu ta không thừa nhận. Cậu ta giải thích mình chỉ đưa thư xin lỗi cho Cố Hiểu Mạn, nhưng thầy chủ nhiệm không tin. Trần Diệp Xuyên thấy thầy chủ nhiệm hiểu lầm vẫn đang cật lực giải thích. Không ngờ không muốn cứu Trần Diệp Xuyên nên Cố Hiểu Mạn đã nhận hết trách nhiệm về mình. Nghe Cố Hiểu Mạn giải thích, Trần Diệp Xuyên càng không phủi sạch được mối quan hệ của hai người. Vừa về đến lớp, Phùng Thiên Tuấn lại bắt đầu châm chọc. Hạ Lâm Hy hết chịu nổi đứng lên trách Phùng Thiên Tuấn, nào ngờ còn bị đe dọa. Trần Diệp Xuyên vốn đang tức giận lúc này hết nhịn nổi nữa, ném hộp bút 2B thẳng vào đầu Phùng Thiên Tuấn, sau đó hai người nhào vào xô xát. Khi cả lớp đang nhào lên, thầy giáo vội chạy vào ngăn lại. Cứ như vậy 4 người đứng thẳng hàng trong văn phòng nghe mắng. Thầy giáo hỏi chuyện là thế nào. Hạ Lâm Hy nói thật. Tưởng Chính Hàn thấy cô không nói được nữa bèn ra tay giúp cô. Cuối cùng chỉ còn lại Phùng Thiên Tuấn bị ở lại nghe mắng. Sau khi ba người rời đi, Trần Diệp Xuyên chân thành cảm ơn hai người, mối quan hệ của cả ba cũng tốt lên. Lúc này Tưởng Chính Hàn nhận được một cuộc điện thoại rồi vội chạy đi. Anh đạt không điểm thi đại học nhưng lại được Thanh Hoa Bác Đại tranh giành chỉ vì anh là thiên tài máy tính. Mấy tháng trước Tưởng Chính Hàn vẫn còn là học sinh cá biệt, nhưng may mắn anh gặp được cô gái thay đổi cả đời anh. Đêm trước ngày thi, hai người ngoắc tay hẹn phải cùng thi vào trường đại học lý tưởng. Nhưng nghiệt ngã thay, Hạ Lâm Hy bị mẹ phát hiện yêu sớm, Tưởng Chính Hàn cũng vì thế mà thôi học. Hạ Lâm Hy tưởng cho dù anh rời đi thì cũng sẽ tạm biệt cô tử tế. Không ngờ Tưởng Chính Hàn lại không từ mà biệt, biến mất khỏi cuộc đời cô, để lại Tiểu Hy một mình buồn bã. Chớp mắt cuộc sống đại học đã bắt đầu. Nhờ gương mặt và thành tích xuất sắc, Tiểu Hy trở thành hoa khôi trường mới. Trên đường đến hội trường, Tiểu Hy gặp một anh khóa trên vừa đến đã lôi kéo cô, còn mong cô sẽ trở thành bạn gái anh ta. Hạ Lâm Hy từ chối ngay nhưng anh ta vẫn không tha. Bỗng một chàng trai từ đâu xông đến dọa anh ta hết hồn. Thấy bóng dáng quen thuộc, Hạ Lâm Hy nhớ đến tình đầu khiến cô thần hồn điên đảo kia. Khi cô không chắc chắn, người đó bỗng quay lại, không ngờ thật sự là anh, là Tưởng Chính Hàn, khiến cô vừa yêu vừa hận. Nhớ lại lúc anh lạnh lùng rời đi, Hạ Lâm Hy tức giận bỏ đi. Tưởng Chính Hàn vội đuổi theo, bỏ lại chàng trai ngơ ngác. Tưởng Chính Hàn không dễ gì mới đuổi kịp Hạ Lâm Hy, muốn giải thích với cô, nhưng Hạ Lâm Hy đã thất vọng đến tột cùng nên không chấp nhận sự xuất hiện đột ngột của anh.
Cô nói với anh rằng hai người về sau nước sông không phạm nước giếng, sau đó quay người rời đi. Thấy bóng lưng kiên định của cô, lần này đổi lại là anh buồn bã đứng đó. Khi Hạ Lâm Hy đang rất buồn, Cố Hiểu Mạn xuất hiện, cô ấy hỏi Lâm Hy mình trang điểm có xinh không thấy. Cố Hiểu Mạn Hạ Lâm Hy thực không biết phải nói sao. Khi Cố Hiểu Mạn đang đắc ý, bỗng thấy người cô ấy yêu thầm từ lâu bước đến. Cố Hiểu Mạn vội tiến lên, Trần Diệc Xuyên thấy dáng vẻ kỳ lạ của cô ấy, cậu ta bỗng tiến lại gần hơn. Cố Hiểu Mạn tưởng cậu ta sẽ tỏ tình, không ngờ giây sau Trần Diệc Xuyên giật mi giả của cô ấy xuống. Mắt cậu có dính cái gì này? Hành động này khiến ai nấy đều kinh ngạc. Cố Hiểu Mạn tức đến mức sắp ngất. Buổi lễ chào mừng tân sinh viên bắt đầu. Thấy người xuất hiện trên màn hình lớn, Hạ Lâm Hy nhìn đến thất thần. Người này là sinh viên được tuyển thẳng vào Đại học Bắc Kinh, cũng chính là tuyển thủ được tuyển chọn vào đội trường tham gia thi đấu từ năm nhất trong lịch sử của trường. Hóa ra là Tưởng Chính Hàn, người không thi tốt nghiệp với tư cách là đại diện cho học sinh mới. Tưởng Chính Hàn bỗng trở thành tiêu điểm của cả trường, trở thành nam thần của mọi cô gái. Tưởng Chính Hàn nói được vào Đại học Bắc Kinh có một ý nghĩa cực lớn đối với anh. Hạ Lâm Hy ngồi dưới nghe vậy cảm động không thôi. Sau khi kết thúc lễ chào mừng, Tưởng Chính Hàn đuổi theo Hạ Lâm Hy không ngừng giải thích với cô. Nhưng cô không muốn dây dưa với anh nữa, cô đau lòng chất vấn anh rằng hai người có quan hệ gì. Tưởng Chính Hàn nói là bạn, nhưng Hạ Lâm Hy lại không muốn tha thứ cho anh dễ như thế. Tưởng Chính Hàn giải thích với cô năm đó anh rời đi là có nỗi khổ riêng, nhưng Hạ Lâm Hy luôn canh cánh chuyện anh không từ mà biệt. Nói xong Hạ Lâm Hy quả quyết rời đi, chỉ để lại Tưởng Chính Hàn một mình gặm nhấm nỗi buồn. Hạ Lâm Hy về đến ký túc nhớ lại những kỷ niệm giữa hai người, cô bất giác bật máy tính lên. Thấy quá trình tham gia thi đấu của anh, cô mới hiểu Tưởng Chính Hàn đã khó khăn thế nào khi đến bên cạnh cô. Hôm qua khi ba người vừa đi từ văn phòng thầy giáo ra, Tưởng Chính Hàn nhận được điện thoại từ mẹ, sau đó anh hớt hải chạy đi. Sau khi tan học, Hạ Lâm Hy nhận được tin nhắn anh gửi tới. Anh nói với cô buổi tối học sớm 1 tiếng, đến tối hai người cùng đến nhà Hạ Lâm Hy. Không ngờ lại gặp mẹ cô đang vội ra ngoài. Hạ Lâm Hy sợ mẹ hiểu lầm nên vội giải thích họ gặp nhau ở cửa. Mẹ Hạ chẳng bận tâm khi hai người cùng ăn cơm. Tưởng Chính Hàn nói với cô, hôm nay là buổi học cuối cùng, anh không còn năng lực tiếp tục dạy cô nữa. Khi cô định tiếp tục hỏi thì mẹ Hạ đột nhiên quay về dọa cả hai phải vội giải thích. Sau khi tan học, Tưởng Chính Hàn rời đi. Hạ Lâm Hy đuổi theo hỏi anh sao lại rời đi. Tưởng Chính Hàn không muốn giải thích, cô kéo góc tay áo anh hỏi, nhưng anh vẫn không giải thích mà đi không ngoảnh lại. Không ngờ cảnh này lại bị mẹ cô đứng trong góc tối nhìn thấy. Thấy bố mẹ cãi nhau vì mình, ký ức của Tiểu Hy ùa về. Cô đã lớn lên trong những trận cãi vã như thế này. Nghĩ đến đây cô bật khóc quỳ xuống. Đến khi đi ngủ, Hạ Lâm Hy nhìn mèo máy cầu may khóc nức nở. Cô hy vọng nó có thể thực hiện ước nguyện của cô, nhưng mẹ Hạ không định bỏ qua. Bà gọi điện thoại trách thầy giáo nói Tưởng Chính Hàn đã thôi học, mẹ Hạ mới yên tâm. Từ đó về sau mọi chuyện lại trở về quỹ đạo cũ, nhưng Tưởng Chính Hàn đã biến mất khỏi cuộc đời cô. Sau khi tan học, Hạ Lâm Hy mệt mỏi nghĩ lại từng kỷ niệm của hai người. Cô đi đến nơi anh từng làm thêm trong vô thức. Sau khi bước vào, ông chủ lại nói với cô Tưởng Chính Hàn sẽ rời khỏi thành phố trong hôm nay. Cô nghe xong hoảng hốt bắt xe nhưng không bắt được. Đúng lúc lại gặp anh Đại Phi, cứ thế anh Đại Phi phóng như bay. Cuối cùng cũng đuổi kịp xe bus của Tưởng Chính Hàn. Tiểu Hy ở bên ngoài năn nỉ hy vọng anh đừng rời đi. Tưởng Chính Hàn lại không muốn mình liên lụy đến cô. Dù anh Đại Phi và Lâm Hy có nói thế nào, Tưởng Chính Hàn vẫn mặc kệ mà lạnh lùng rời đi. Từ đó về sau, Hạ Lâm Hy như biến thành người khác, thành tích tụt giảm từ top 1 rớt xuống top 10. Không lâu sau là thi tốt nghiệp. Ngày về trường soi đáp án, mọi người đều rất thoải mái. Giống như mọi áp lực và căng thẳng bao năm của việc thi đại học đều cuốn theo bài thi và ngòi bút bị tung lên. Bữa tiệc chúc mừng, Trần Diệc Xuyên chủ động mời rượu Cố Hiểu Mạn nói thẳng với cô ấy. Cố Hiểu Mạn nghe xong rất đau lòng. Sau khi kết thúc bữa tiệc, Hạ Lâm Hy uống say mềm. Khi một mình trở về nhà, bỗng nhớ lại người khiến mình đau khổ. Cô bỗng vấp một cái, Tưởng Chính Hàn kịp thời đỡ lấy. Cuối cùng anh đã xuất hiện. Cô tưởng mình đang mơ nên vội tát anh một cái, sau đó hậm hực rời đi. Tưởng Chính Hàn gọi cô lại, cô tưởng mình đang mơ nên không ngừng tự nói với bản thân những lời trách móc anh. Anh nghe xong thì vô cùng đau lòng, nói với cô lời xin lỗi, sau đó anh ôm rồi nhẹ nhàng hôn lên môi Tiểu Hy. Không lâu sau đã có kết quả thi, Trần Diệc Xuyên thi được 701 điểm, khiến cậu ta vui mừng khôn xiết, đắc ý khoe khoang với Hạ Lâm Hy. Lúc này Hạ Lâm Hy cũng xem được kết quả. Trần Diệc Xuyên vội ngó vào xem thấy điểm của cô là 712 điểm, cậu ta tức đến nghiến chặt răng. Hạ Lâm Hy cuối cùng cũng thở phào. Ở bên này Cố Hiểu Mạn cũng đang tra kết quả 556 điểm, cộng thêm điểm cộng vừa đủ điểm vào Đại học Bắc Kinh, khiến cả nhà vui mừng khôn xiết. Thi đỗ vào trường đại học mơ ước nên Hạ Lâm Hy rất vui. Cô muốn nói tin này cho Tưởng Chính Hàn biết ngay, nhưng gõ tin nhắn xong mới nhớ ra anh đã biến mất khỏi cuộc đời cô rồi. Lúc này Tưởng Chính Hàn cũng đang gõ lời chúc mừng gửi đến cô nhưng cuối cùng vẫn xóa đi. Chưa thấy ai mặt dày thế này, sau khi bị nữ thần từ chối mấy lần vẫn bám mãi không buông. Nào là đi theo đến buổi hẹn rồi tỏ tình với Hạ Lâm Hy. Tiểu Hy không nhịn nổi nữa nên tức giận nói với anh ta. Hạ Lâm Hy nói xong thì bỏ đi, nào ngờ lại bị anh ta túm lại. Hà Quang Vũ nói hai người uống một ly coi như xin lỗi. Hạ Lâm Hy không chịu uống, Hà Quang Vũ không buông tha. Khi cô đang không biết phải làm sao thì Tưởng Chính Hàn đã xuất hiện chọc Hà Quang Vũ phải chửi bậy. Một tuần trước Hà Quang Vũ đang tỏ tình với cô thì lại bị Tưởng Chính Hàn chen ngang phá hỏng chuyện tốt của anh ta. Lần này vốn tưởng sẽ có được trái tim của nữ thần, không ngờ Tưởng Chính Hàn lại xuất hiện phá rối. Sau đó uống cạn một ly trước Hà Quang Vũ bị ép đến mức phải uống. Sau đó Tưởng Chính Hàn lại rót một ly, Hà Quang Vũ muốn tránh né việc uống rượu nên chủ động thanh toán. Tưởng Chính Hàn lại không muốn buông tha, ép anh ta phải uống mới thôi.
Hạ Lâm Hy không thể khuyên nổi nên bỏ đi, nhưng được nửa đường cô lại không yên tâm. Cô dặn Cố Hiểu Mạn quay lại để ý đến anh. Đến tối Cố Hiểu Mạn vô tình nghe thấy Hà Quang Vũ đang gọi anh em đến để xử lý Tưởng Chính Hàn. Tưởng Chính Hàn cũng đang trên đường đến nghênh chiến. Cố Hiểu Mạn vội gọi cho Hạ Lâm Hy, còn cô ấy chạy đến ngăn anh lại nhưng không ngăn được. Khi hai người đang giằng co, Hạ Lâm Hy đã chạy đến kịp. Cô vừa đến đã trách móc anh, nhưng anh lại nói cô thất hứa, nói xong từng bước ép sát về phía cô, cho đến khi Hạ Lâm Hy mất phương hướng ngã vào lòng anh. Từ đó về sau mối quan hệ của hai người mới dịu xuống. Hôm sau Hạ Lâm Hy đi chọn câu lạc bộ mình thích, nhưng đi mấy vòng đều thấy không thích hợp. Thế là để được cô tha thứ, Tưởng Chính Hàn và bạn cùng phòng đã thành lập câu lạc bộ toán học mà Tiểu Hy thích nhất. Cho cô thậm chí anh còn ân cần mang nước và đồ ăn đến sau khi cô và Cố Hiểu Mạn học xong thể dục. Khi đến lớp, Tưởng Chính Hàn chiếm vị trí tốt nhất cho Hạ Lâm Hy, tỉ mỉ đến mức nhìn cô ngồi xuống rồi mới quay đi. Hành động của hai người khiến các bạn học bị nhét cơm chó ngập mồm. Buổi tối Tiểu Hy nhận được tin nhắn của Tưởng Chính Hàn. Biết được anh uống rượu đau dạ dày, hôm sau cô đã mua đầy đủ nguyên liệu về ký túc, định nấu cho anh bát cháo đầu tiên trong cuộc đời mình. Hôm sau Tiểu Hy mang bát cháo tình yêu đến cho anh, sau khi anh nhận lấy thì vui vẻ rời đi. Về ký túc xá, Tưởng Chính Hàn nhìn món cháo bổ đặc quánh đen đen, múc một thìa ăn thử, đúng là vừa vui vừa bất lực. Khi Tưởng Chính Hàn đang tận hưởng thì nghe thấy bạn cùng phòng ký túc xá nói chuyện với nhau. Tưởng Chính Hàn nghe xong anh nói họ đừng có làm bậy. Không ngờ ngày hôm sau nhờ hai đàn anh mà việc Tưởng Chính Hàn dũng cảm giải cứu Hạ Lâm Hy đã thành chủ đề hot trên diễn đàn của trường. Sau khi Hạ Lâm Hy thấy cô, tức giận đi tìm Tưởng Chính Hàn nói cho ra lẽ để giúp Tưởng Chính Hàn theo đuổi Hạ Lâm Hy, mà bạn cùng phòng của anh đã tự ý đăng bài viết chuyện anh giải cứu cô trên diễn đàn của trường. Cứ tưởng làm vậy thì hai người sẽ tay trong tay. Không ngờ Tiểu Hy lại trở thành mục tiêu chỉ trích của dư luận. Hạ Lâm Hy tức tối đến tìm Tưởng Chính Hàn chất vấn anh sao lại dùng cách này trêu đùa mình. Tưởng Chính Hàn chỉ đành đau lòng giải thích, nhưng cô lại không chấp nhận lý do của anh. Không ngờ Tưởng Chính Hàn lại nói ở đây chỉ có sự hiểu lầm, anh không cố ý làm như vậy. Hạ Lâm Hy nghe xong cảm thấy anh chắc là đang đùa, anh trịnh trọng nói lại lần nữa. Đúng lúc Hạ Lâm Hy đang bối rối, hot boy Tần Việt của Đại học Bắc Kinh đi đến, hai hot boy ngơ ngác nhìn nhau. Vậy mà họ lại cùng theo đuổi một cô gái, hóa ra cả hai là anh em tốt. Trong thời gian Tưởng Chính Hàn thôi học đã may mắn quen biết Tần Việt. Tần Việt đánh giá rất cao tài năng của Tưởng Chính Hàn. Thế nên khi Tưởng Chính Hàn lầm đường lạc bước, Tần Việt đã kéo anh lại. Tưởng Chính Hàn cũng không để anh ấy thất vọng. Bằng tài năng và sự chăm chỉ của bản thân, anh được đặc cách vào trường học Bắc Kinh. Nhờ đó Tưởng Chính Hàn và Hạ Lâm Hy mới có thể nối lại mối quan hệ. Còn hot boy Tần Việt là hàng xóm của Hạ Lâm Hy, anh ấy luôn đợi cô lớn rồi mới tỏ tình. Không ngờ còn chưa có cơ hội bày tỏ với Tiểu Hy, anh ấy đã bị Tưởng Chính Hàn vượt mặt. Hai tình địch lườm nhau tóe lửa. Tần Việt trách Tưởng Chính Hàn không nên để Tiểu Hy trở thành chủ đề bàn tán của cả trường. Theo cách này Tưởng Chính Hàn cũng biết mình không đúng, nên nói mình chắc chắn sẽ chịu trách nhiệm đến cùng. Tiểu Hy không hiểu gì cả, không muốn tham gia vào cuộc tranh cãi của họ, cô đã quay người bỏ đi, để lại hai chàng trai tàn đầy địch ý với nhau. Cả hai đến phòng gym bày ra đủ kiểu thi thố, ai cũng không chịu thua ai. Nhưng dù gì hai người cũng là anh em, thế nên ngồi xuống bình tĩnh nói chuyện với nhau. Cả hai thỏa thuận với nhau tự dựa vào bản lĩnh của mình mà cạnh tranh công bằng. Chớp mắt đã sắp đến sinh nhật của Tiểu Hy. Tần Việt mở màn tấn công trước, báo cho tất cả bạn của Tiểu Hy lập thành một nhóm, mời bọn họ nhất định phải đến dự tiệc sinh nhật của Tiểu Hy đúng giờ. Hôm sinh nhật Tần Việt tự lái xe đón cô tan học, còn ân cần chăm sóc cho bạn của cô. Cảnh này vừa hay bị bạn cùng phòng của Tưởng Chính Hàn bắt gặp, mà Tưởng Chính Hàn không hay chuyện gì, lúc này vẫn đang lên kế hoạch tổ chức sinh nhật cho cô như thế nào. May là cậu bạn đã về kịp, Tưởng Chính Hàn mới biết Tần Việt đã chơi anh một phố. Hai bên khác Tần Việt đã bao chọn chỗ sang trọng nhất để tổ chức sinh nhật cho Hạ Lâm Hy. Lúc này Tưởng Chính Hàn cũng đang trên đường tới. Trên bàn tiệc, Chữ Thu Nghiên hỏi sao Tưởng Chính Hàn chưa đến. Hạ Lâm Hy nói có thể anh không muốn tới. Không ngờ Trương Hoài Vũ đáp thẳng không phải Tưởng Chính Hàn không muốn đến mà là anh vốn có được mời đâu. Lúc này Tần Việt cũng đến, chỉ nói một câu là quên mất. Sau đó mời Tiểu Hy đứng lên nhìn mọi người và nói rồi anh ấy cầm một bó hoa. Tưởng Chính Hàn đạp xe điên cuồng thấy bức ảnh Trương Hoài Vũ gửi đến. Anh rất lo lắng thấy mình cũng không đến kịp nữa. Anh lấy máy tính ra định xâm nhập màn hình lớn tại hội trường, nhưng cố gắng kiểu gì cũng không được. Khi Tần Việt chuẩn bị tỏ tình, Tưởng Chính Hàn bỗng xuất hiện trên màn hình ở hội trường bữa tiệc. Với kỹ năng máy tính siêu đỉnh, anh đã hack được màn hình và trực tiếp tỏ tình, phá vỡ kế hoạch của Tần Việt. Mọi người nhìn lên màn hình bất ngờ nhìn thấy Tưởng Chính Hàn. Khi tất cả đều đang không hiểu chuyện gì đang diễn ra thì anh bắt đầu bộc bạch lòng mình. Mọi người ở đó đều nhận ra Tưởng Chính Hàn đang tỏ tình với Hạ Lâm Hy. Hạ Lâm Hy nghe từng câu anh nói cũng khiến cô cũng nhớ đến quá khứ tươi đẹp của cả hai. Trừ Tần Việt tỏ ra thất vọng, mọi người tại buổi lễ đều cảm động đến cười ra nước mắt. Tưởng Chính Hàn xin Hạ Lâm Hy nhất định phải đợi mình. Xong xuôi anh phi xe như bay đến chỗ bữa tiệc, lúc mọi người đang nhìn màn hình bàn tán xôn xao. Tưởng Chính Hàn đột nhiên bị ngã, Hạ Lâm Hy sợ anh xảy ra chuyện nên vội đi tìm. Tần Việt thấy vậy vội đuổi theo nhưng không cách nào theo đuổi được trái tim của cô. Hạ Lâm Hy đi khắp nơi tìm Tưởng Chính Hàn, cuối cùng anh cũng đến được trước mặt cô. Cô hỏi rốt cuộc anh muốn làm gì. Tưởng Chính Hàn lại nói mình không muốn Tiểu Hy bị người khác cướp mất. Tiểu Hy vốn đang lo lắng lúc này lại rất bực mình. Tưởng Chính Hàn nói anh chỉ sợ mất em. Hạ Lâm Hy lo lắng nói lần sau đừng làm cái trò vô bổ như này nữa. Cô thấy rất xấu hổ khi anh làm như vậy, sau đó quay lưng bỏ đi, bỏ lại Tưởng Chính Hàn ngơ ngác.
Trong câu lạc bộ toán học, Hạ Lâm Hy đang một mình giải phương trình. Lúc này có một vị giáo sư đi đến. Sau vài câu hỏi, khi biết cô gái trước mặt chính là Hạ Lâm Hy, mắt ông ấy sáng bừng lên, để lại một câu sau này gặp lại rồi rời đi mất. Hóa ra cách đây không lâu, để giúp anh theo đuổi Hạ Lâm Hy mà đàn anh của anh đã tự tiện gây chuyện. Kết quả là không chỉ không theo đuổi được Hạ Lâm Hy còn khiến anh gặp rắc rối. Giáo sư Sử là người rất quý học trò nên đã quyết định tự mình ra tay giúp học trò theo đuổi vợ. Không ngờ cơ duyên quá tình cờ, giáo sư Sử thật sự đã gặp được Hạ Lâm Hy và cũng rất ấn tượng với khả năng toán học của cô. Cứ thế giáo sư Sử cố ý gửi lời mời tới Hạ Lâm Hy, mong cô có thể gia nhập vào câu lạc bộ máy tính, trở thành một thành viên trong số họ. Nhưng Hạ Lâm Hy nói mình thuộc khoa quản trị kinh doanh, không biết gì về máy tính, có thể sẽ thành gánh nặng của mọi người. Tưởng Chính Hàn ngồi bên cạnh cũng nói, mọi người trong nhóm sẽ tương trợ và giúp đỡ nhau trong cuộc thi, vậy nên cô không cần phải quá lo lắng. Hạ Lâm Hy chỉ đành vui vẻ chấp nhận và cũng nhờ mọi người giúp đỡ. Tưởng Chính Hàn thuận lợi trở thành đội trưởng của Hạ Lâm Hy. Hôm sau, Tưởng Chính Hàn và Hạ Lâm Hy đang trò chuyện, Tần Việt cũng vội chạy đến, anh ấy bảo cô ghép đội với mình. Không ngờ Hạ Lâm Hy lại từ chối thẳng, làm Tần Việt đầy ấm ức. Trong thư viện, đôi bạn trẻ đang tập trung giải bài tập cùng nhau. Sau tiết tự học, Tần Việt cố ý đứng chờ Hạ Lâm Hy chỉ để đưa tài liệu bổ túc mà kỳ thi cần dùng cho cô, để cô có thể vượt qua kỳ thi một cách suôn sẻ. Không ngờ cô lại phũ phàng từ chối. Tần Việt chỉ đành cười gượng giải thích rằng mình không suy nghĩ chu đáo. Nhưng điều Tần Việt không ngờ là câu nói tiếp theo của Tiểu Hy. Cô gọi một tiếng anh, lập tức tiến phòng thủ. Cuối cùng trong lòng Tần Việt tan vỡ. Không lâu sau, vòng loại của cuộc thi máy tính ACB đã bắt đầu. Hạ Lâm Hy là đội viên dự bị tham gia thi đấu. Để xem Tưởng Chính Hàn thi đấu mà Hoa Khôi trường bên đã đến hội trường từ sớm. Trong quá trình thi đấu, tuyển thủ của các đội đều dốc hết sức lực. Tình hình thi đấu vô cùng quyết liệt, giai đoạn chạy nước rút. Đội của Tần Việt bị đội Cao Trầm đứng top 3 trong bảng xếp hạng tấn công. Tần Việt quyết định khôi phục trình tự nghênh đón tấn công, nhưng Thời Oánh lại không đồng ý. Cô ta cho rằng nên hứng đòn tấn công để đội Tưởng Chính Hàn đấu đá với top 3. Đội của họ chỉ ngồi làm ngư ông đắc lợi. Lúc này Tưởng Chính Hàn cũng phát hiện ra vấn đề. Họ cần nhanh chóng lựa chọn phương án giải quyết tốt nhất để nghênh đón đòn tấn công kìm kẹp của hai đội. Nếu không sẽ bị loại khỏi cuộc thi. Vạn Ninh và Hạ Lâm Hy đều sợ đội Tần Việt cố ý thua để đội top 3 đến sau chiếm ưu thế. Nhưng Tưởng Chính Hàn vẫn tin chắc rằng Tần Việt sẽ không cố ý thua. Khi tình hình thi đấu ngày càng gay cấn, Hạ Lâm Hy lại hốt hoảng khi giải đề. Tưởng Chính Hàn vội an ủi cô cứ yên tâm giải đề. Đúng lúc bị Tần Việt trông thấy cảnh này, để Tiểu Hy có thể ở lại đội của trường, Tần Việt bất ngờ quyết định khôi phục trình tự nghênh đón tấn công. Thời Oánh nghe xong cực kỳ tức giận. Hóa ra Thời Oánh vẫn luôn yêu thầm Tần Việt, nhưng anh ấy lại thích Hạ Lâm Hy. Khi Thời Oánh biết tin cô không tham dự cuộc thi nào mà được vào thẳng đội của trường thì vô cùng ganh ghét. Cô ta tới tìm Tiểu Hy nghiêm khắc chất vấn cô, khiến cô sững sờ. Hạ Lâm Hy còn chưa kịp giải thích, Thời Oánh lại móc mỉa chế giễu một lúc. Cứ thế cô ta ghi hận Hạ Lâm Hy, cho nên khi nghe thấy Tần Việt chỉ huy, Thời Oánh mới tức giận như vậy. 10 phút cuối cùng, sau khi các đội cạnh tranh quyết liệt, cuối cùng họ cũng hoàn thành mục tiêu của mình. Sau khi đánh giá đội Tưởng Chính Hàn đạt hạng nhất, mọi người đều vui mừng reo hò nhảy nhót. Thời Oánh và Trần Diệc Xuyên lại cô đơn rời đi. Tưởng Chính Hàn cảm ơn Tần Việt đã trượng nghĩa, nhưng anh ấy không nói gì nhiều đã rời đi. Lúc này thầy Sử đến chúc mừng mọi người, mong tối nay họ có thể chúc mừng long trọng một bữa. Tưởng Chính Hàn nói muốn về ký túc xá, sau đó thân mật sờ đầu Hạ Lâm Hy rồi vui vẻ rời đi. Chỉ để lại hai cô bạn thân cùng nhau trêu chọc Hạ Lâm Hy. Trên đường, ba cô gái về phòng ngủ, họ lôi Tưởng Chính Hàn ra trêu chọc Hạ Lâm Hy. Cô nghe mà lộ vẻ mặt hạnh phúc. Đột nhiên Tưởng Chính Hàn lái xe máy chở Thẩm Văn Duyệt, cô ôm chặt lấy anh, lướt nhanh qua trước mặt họ. Hạ Lâm Hy lúc nãy còn hạnh phúc giờ tức giận bỏ đi luôn. Hôm sau họ đi du lịch ngoại ô, Tưởng Chính Hàn muốn xách đồ dùng cô nhưng cô lại phớt lờ anh. Sau khi đến nơi, anh cố gắng bắt chuyện lần nữa với Hạ Lâm Hy, nhưng cô vẫn còn đang giận, quay đầu đi tìm Cố Hiểu Mạn khiến anh rất bất lực. Lúc này Thẩm Văn Duyệt đi vào. Sau khi trông thấy anh, cô ta bổ nhào luôn lên người Tưởng Chính Hàn. Tưởng Chính Hàn còn chưa kịp giới thiệu với mọi người, Thẩm Văn Duyệt đã đề nghị hai trường tổ chức gặp mặt. Tần Việt cũng thấy ý tưởng này khá hay. Buổi tối lúc đi ăn, Đoạn Ninh đề nghị chơi trò gập ngón tay, mọi người đều vui vẻ nhao nhao đòi tham gia. Khi đến lượt Cố Hiểu Mạn, cô ấy nói ai đã mất nụ hôn đầu thì gập ngón tay lại. Rất nhiều người lặng lẽ gập một ngón lại. Trần Diệc Xuyên ngạc nhiên hỏi mọi người họ mất nụ hôn đầu khi nào thế. Lúc này Thẩm Văn Duyệt thẹn thùng kể ra, Tưởng Chính Hàn hốt hoảng vội vàng giải thích. Lúc này Cố Hiểu Mạn phát hiện Hạ Lâm Hy cũng gập ngón tay lại, vội hỏi cô là thế nào. Tiểu Hy tức giận nói mình nghe nhầm đề. Lúc này Tần Việt hỏi ai có người mình thích ở đây thì gập ngón tay. Rất nhiều người lặng lẽ gập ngón tay lại, nhưng Hạ Lâm Hy lại kiên cường không chịu thua. Lúc này Cố Hiểu Mạn mượn cớ rời đi. Tưởng Chính Hàn cũng theo sát sau anh hỏi Cố Hiểu Mạn, nhưng cô ấy tức giận của trách lại anh. Bây giờ anh mới biết mình sai ở đâu. Anh nói với Cố Hiểu Mạn rằng chuyện này chỉ là hiểu nhầm, nhưng cô ấy nào chịu nghe anh giải thích. Thế là Tưởng Chính Hàn vội đi tìm Hạ Lâm Hy muốn giải thích rõ ràng với cô. Đâu ngờ lúc này cô đang đấu rượu với Thẩm Văn Duyệt. Tưởng Chính Hàn đang định khuyên nhủ cô lại bảo anh đừng lo chuyện bao đồng. Chẳng mấy chốc cô đã thấy khó chịu liền vội vàng rời đi. Anh không yên tâm để cô một mình nên cũng đuổi theo qua đó. Tưởng Chính Hàn giải thích với Hạ Lâm Hy nhưng cô nhất quyết không chịu nghe, chỉ lo nói ra nỗi ấm ức của mình. Tưởng Chính Hàn nghe xong thì bật cười, bây giờ anh mới hiểu ra hóa ra cô ghen tuông vì anh. Thế là anh nói ra sự thật với cô. Nghe xong những gì anh nói, Hạ Lâm Hy như trúng ma chú ngắm anh đến ngây ngẩn.
Tưởng Chính Hàn nói với cô sau này hễ nơi nào vắng anh thì không được uống rượu, nếu không anh sẽ lo lắng. Giây tiếp theo anh bị hạ gục bởi sự ngọt ngào, ngơ ngác đứng nguyên tại chỗ. Còn Hạ Lâm Hy đã quay người bỏ chạy. Trên đỉnh núi hai người kể lại quá khứ cho nhau nghe, cùng mường tượng về tương lai. Cuối cùng trong buổi tối tốt đẹp này họ đã xác định mối quan hệ yêu đương ngọt ngào. Bên kia Thời Oánh về đến ký túc xá cố ý trò chuyện với Trang Phỉ. Trang Phỉ nghe xong cảm thấy mình thật sự có duyên với Tưởng Chính Hàn. Sau khi được Thời Oánh khích lệ, cô ta lập tức có động lực để theo đuổi anh. Sáng hôm sau Trang Phỉ đã đứng ngoài cửa chờ Tưởng Chính Hàn đưa canh giải rượu mình tự tay làm cho anh. Tưởng Chính Hàn nói mình không uống nhiều lắm nên từ chối thẳng thừng. Ai ngờ đúng lúc Hạ Lâm Hy đi ra nên Tưởng Chính Hàn bắt chuyện với cô. Trang Phỉ nhìn hai người trước mặt mà trái tim tan nát, sau đó ngượng ngùng rời đi khiến cả hai ngơ ngác. Sau đó hai người cùng nghịch chuồn chuồn tre. Khi họ đang ôm ấp ngọt ngào chơi đùa vui vẻ thì bị Trần Diệc Xuyên bất ngờ lao ra tóm gọn, dọa cho cả hai vội vàng tách ra sau. Khi trở về, Hạ Lâm Hy và Tưởng Chính Hàn cùng đi xem phim. Giữa buổi, Hạ Lâm Hy thấy cặp tình nhân đang nhìn nhau đầy thâm tình trên màn hình. Cô ngượng ngùng ngồi không yên. Lúc này Tưởng Chính Hàn nói muốn bàn với cô một chuyện. Sau đó anh đẩy tay vịn chắn giữa hai người lên. Giây tiếp theo anh hôn lên môi cô. Hạ Lâm Hy cất giọng thẹn thùng. Về đến ký túc xá, Hạ Lâm Hy len lén trò chuyện với Tưởng Chính Hàn. Lúc này lại đánh thức Trang Phỉ ở giường trên. Cô ta chẳng nói chẳng rằng bắt đầu chỉ trích cô. Một giây sau cô ta tát thẳng vào mặt cô. Thời Oánh vội đứng ra giả vờ an ủi Hạ Lâm Hy, thực tế lại nói họ đang bắt nạt Trang Phỉ, chọc cho cô tức giận bật lại. Thời Oánh chỉ đành bỏ qua. Hôm sau vì mặt sưng đỏ nên Hạ Lâm Hy không lên lớp. Ai ngờ mẹ cô gọi video tới. Mẹ Hạ mắt sắc vừa nhìn đã thấy Tiểu Hy khác lạ. Bà bắt đầu vặn hỏi nguyên do. Hạ Lâm Hy chỉ đành nói mình xích mích với bạn bè. Nghe xong mẹ Hạ quyết định để Tiểu Hy dọn khỏi ký túc xá. Hôm sau nhờ sự giúp đỡ của anh chàng đẹp trai Tưởng Chính Hàn, cô đã dọn tới nhà mới. Tưởng Chính Hàn cũng chạy tới kịp lúc anh nhìn gương mặt bị thương của Tiểu Hy. Nhưng cô lại sợ anh gây chuyện nên nói mình có thể tự giải quyết. Tưởng Chính Hàn đau lòng hỏi suốt mãi đến khi cô chắc nịch rằng mình không có việc gì, bấy giờ anh mới yên lòng. Khi từ chỗ giáo sư Sử, bạn gái Hạ Lâm Hy biết tin máy tính của anh đã quá cũ, khiến công việc vốn hoàn thành trong nửa tiếng lại mất cả một ngày. Cô đã lấy tiền học bổng của mình mua một chiếc máy tính đắt nhất cho anh. Khi Tưởng Chính Hàn nhìn thấy máy tính cảm thấy món quà này quá quý trọng nên bảo cô trả hàng. Hạ Lâm Hy vội xé sạch biên lai nhưng vẫn không thay đổi được quyết tâm muốn trả lại hàng của anh. Tận đến khi Hạ Lâm Hy nói muốn vứt máy tính đi anh mới chịu nhận món quà quý giá này. Anh còn cố ý viết một giấy nợ. Hạ Lâm Hy xem xong vừa đọc vừa cười. Đọc xong cô xấu hổ đưa giấy nợ cho Tưởng Chính Hàn. Anh nói đây là khế ước bán thân của anh, cả người lẫn tiền và mọi thứ đều thuộc về Tiểu Hy. Tiểu Hy vui vẻ thưởng cho anh một nụ hôn. Khi hai người định giao lưu lần nữa, đột nhiên có tiếng gõ cửa vang lên bên ngoài. Hóa ra là em họ Trần Diệc Xuyên của Hạ Lâm Hy, khiến cho hai người hốt hoảng thu dọn đồ đạc. Tưởng Chính Hàn cũng nhanh chóng trốn đi. Hạ Lâm Hy hớt hải hủy mọi chứng cứ có người khác ở đây. Khi Trần Diệc Xuyên chờ đến mất kiên nhẫn, cuối cùng Hạ Lâm Hy cũng mở cửa ra. Sau đó tùy tiện ứng phó với cậu ta rồi muốn đóng cửa lại. Nhưng nhờ giác quan thứ 6 của đàn ông, cậu ta nói cô rất khác lạ, đòi vào cửa xem cho bằng được. Sau khi vào cửa, Trần Diệc Xuyên tìm kiếm khắp lượt căn phòng nhưng không tìm thấy kẻ ẩn náu. Trần Diệc Xuyên vẫn chưa từ bỏ ý định, cảm thấy chắc chắn cô giấu người trong phòng. Cuối cùng Hạ Lâm Hy không ngăn nổi sức trâu của Trần Diệc Xuyên, vẫn để cậu ta xông vào phòng được. Sau khi Trần Diệc Xuyên vào phòng, cậu ta không màng sự ngăn cản của Hạ Lâm Hy, điên cuồng tìm kiếm mọi ngóc ngách trong phòng. Mãi không tìm được gì, bấy giờ mới cam lòng rời đi. Hạ Lâm Hy vội đi tìm Tưởng Chính Hàn đã mất dạng. Ai ngờ anh lại nấp trên ban công. Hai người ngồi trên sofa mà vẫn còn sợ hãi. Họ thấy yêu vụng trộm kiểu này quá dày vào người ta. Hôm sau Tưởng Chính Hàn và Hạ Lâm Hy đang nghiên cứu đề thi. Tần Việt xách theo quà tới tìm cô, mong cô có thể tham dự buổi vũ hội hóa trang. Tưởng Chính Hàn từ chối thẳng lời mời của Tần Việt, nhưng anh ấy phớt lờ anh, bảo Hạ Lâm Hy tham gia nhiều hoạt động ngoại khóa, anh ấy sẽ giúp cô bổ túc lại các thiết bị lỡ. Bạn trai chính thức Tưởng Chính Hàn lập tức tuyên bố chủ quyền, nhưng Tần Việt vẫn bám lấy không buông. Khi hai hot boy đối đầu trực diện thì Thẩm Văn Duyệt cầm loa đến dưới tầng bảo Tưởng Chính Hàn mau xuống dưới. Tưởng Chính Hàn nói với Hạ Lâm Hy anh nhất định sẽ nói rõ với cô ta. Sau khi anh rời đi, Tần Việt chơi bài tình cảm với Hạ Lâm Hy. Cô nói mình chưa bao giờ quên anh ấy đối tốt với mình. Nhưng cô còn chưa kịp giải thích, Tần Việt đã nói mong rằng hôm vũ hội hóa trang, cô có thể mặc bộ váy công chúa mà anh ấy tự tay lựa chọn. Bên kia Tưởng Chính Hàn thẳng thắn từ chối Thẩm Văn Duyệt, nói xong anh rời đi ngay. Sau khi trở về, anh thấy Hạ Lâm Hy đang trầm ngâm nhìn chiếc váy. Anh nói với cô rằng mình đã vạch rõ giới hạn với Thẩm Văn Duyệt rồi. Sau đó gặng hỏi Tiểu Hy đã giải thích rõ với Tần Việt chưa. Hạ Lâm Hy nói hai nhà thân với nhau từ nhỏ không thể làm quá căng. Nghe câu nói xong anh bỏ đi chẳng buồn ngoái đầu. Sắp đến vũ hội hóa trang, Cố Hiểu Mạn tự tay làm một con thỏ thủ công cho Trần Diệc Xuyên. Nhưng Trần Diệc Xuyên lại cố ý chờ Thời Oánh muốn mời cô ta làm bạn nhảy của mình, còn tặng cô ta một sợi dây chuyền. Hôm diễn ra vũ hội hóa trang, Tần Việt ở dưới tầng chờ Hạ Lâm Hy cùng nhau đi dự tiệc. Nào ngờ Hạ Lâm Hy lại từ chối quà tặng của Tần Việt. Nghe xong anh ấy còn muốn cứu vãn gặng hỏi Hạ Lâm Hy, nhưng cô lại từ chối thẳng mọi giả thiết và ảo tưởng của Tần Việt, sau đó rời đi luôn. Trong buổi vũ hội hóa trang, Trần Diệc Xuyên nôn nóng chờ bạn nhảy của mình. Lúc này Cố Hiểu Mạn đi ra còn tặng cho Trần Diệc Xuyên món quà mình tự tay làm và hỏi cậu ta có quà gì muốn tặng cho cô ấy không. Trần Diệc Xuyên nói rằng mình đã tặng quà cho bạn nhảy lâu rồi. Lúc này Thời Oánh đi ra, Trần Diệc Xuyên vội chạy tới bên cạnh cô ta.
Khi Cố Hiểu Mạn nhìn thấy sợi dây chuyền thời oánh đeo trên cổ, lúc này mới tin hóa ra mình chỉ là trò cười. Bạn trai không nghe máy cô lén lẻn vào ký túc xá nam thấy dáng vẻ làm việc nghiêm túc của anh. Cô cảm thấy mình thật sự đã chọn đúng người. Lúc Tưởng Chính Hàn uống nước đột nhiên phát hiện Hạ Lâm Hy ở bên cạnh. Anh vội vàng đứng dậy chào hỏi cô nhưng quên mất mình đang mặc mỗi quần lót. Hạ Lâm Hy thấy thế xấu hổ vội quay người đi. Còn Tưởng Chính Hàn ngại ngùng mặc áo để chữa ngượng. Hạ Lâm Hy cũng không rảnh rỗi vội giải thích lý do mình đến đây. Hóa ra cách đó không lâu hai người họ vừa xác nhận quan hệ yêu đương. Vì Hạ Lâm Hy, Tưởng Chính Hàn dứt khoát từ chối hoa bướm xung quanh mình. Nhưng Hạ Lâm Hy lại phải cân nhắc rất lâu. Để Tần Việt bạn chơi thân từ nhỏ không bị khó xử mà cô cứ do dự mãi mãi. Đến khi Tưởng Chính Hàn ghen tuông cô mới phát hiện mình đã sai. Thế là cô cũng xử lý hết ong bướm bên cạnh mình vì anh. Bây giờ mới yên lòng đến dỗ dành bạn trai nhỏ ghen tuông. Lúc này hai người cởi bỏ khúc mắc. Hạ Lâm Hy gặng hỏi ký túc xá nam, liệu có thứ gì không thể cho người khác thấy không? Tưởng Chính Hàn nói anh chắc chắn không có. Hai người định giao lưu với nhau thì Trần Diệp Xuyên lại xông bừa vào, dọa cho cả hai hồn bay phách lạc, vội vã luống cuống giải thích. Nhưng Trần Diệp Xuyên vội vàng truy hỏi tung tích của Cố Hiểu Mạn. Hạ Lâm Hy nói Cố Hiểu Mạn đi tìm cậu ta rồi mà. Trần Diệp Xuyên nói cô ấy đã bỏ chạy cùng Đoạn Ninh rồi. Cậu ta rất lo lắng cô ấy bị bắt nạt nên bắt họ đi tìm Cố Hiểu Mạn cùng mình. Nhưng Hạ Lâm Hy không chịu, Trần Diệp Xuyên bèn tiết lộ bí mật của hai người họ. Hóa ra hôm cậu ta không tìm được người ở trong phòng của Tiểu Hy mà ôm cây đợi thỏ ở dưới tầng. Chờ Tưởng Chính Hàn trốn trong phòng, Hạ Lâm Hy xuất hiện. Sau khi mối quan hệ hai người bị vạch trần, Tưởng Chính Hàn bị ép làm chân chạy vặt của Trần Diệp Xuyên, cùng đứng dưới tầng đợi Cố Hiểu Mạn với cậu ta. Trần Diệp Xuyên đau lòng đi lại sợ Cố Hiểu Mạn sẽ thật sự rời xa cậu ta. Tưởng Chính Hàn không nhịn nổi nữa hỏi Trần Diệp Xuyên sao lại lo lắng cho Cố Hiểu Mạn. Trần Diệp Xuyên chẳng thèm nghĩ ngợi nói ngay vì cô ấy là bạn học. Tưởng Chính Hàn cạn sạch lời, thấy dáng vẻ đau khổ của Trần Diệp Xuyên, anh quyết định ra tay giúp cậu ta. Mấy tiếng trước Cố Hiểu Mạn tặng Trần Diệp Xuyên con thỏ do cô ấy tự tay làm, còn hỏi cậu ta có quà đáp lễ không. Trần Diệp Xuyên nói đã tặng quà của mình cho người khác rồi. Khi Cố Hiểu Mạn thấy dây chuyền trên cổ thời oánh mới biết mình chỉ là trò cười. Hóa ra cách đây không lâu Trần Diệp Xuyên bị ốm sốt. Cố Hiểu Mạn lê đôi chân bị thương đến chăm sóc, thậm chí còn luyện chơi, mới có giành được chú gấu bông phiên bản giới hạn mà Trần Diệp Xuyên thích nhất. Cô đặt món quà xuống rồi rời đi luôn. Khi Trần Diệp Xuyên tỉnh lại thấy thời oánh đến thăm bệnh, cậu ta cứ tưởng cô ta tặng gấu cho mình nên thích thời oánh. Còn Cố Hiểu Mạn ngây thơ tưởng Trần Diệp Xuyên hẹn cô ấy cùng đi dạo ở sân thể dục, là vì cây vạn tuế như cậu ta đã nở hoa. Cô ấy còn định tỏ tình với cậu ta ở vũ hội hóa trang. Thế là vui vẻ khua chân múa tay với cô bạn thân Hạ Lâm Hy. Cho nên khi thấy dây chuyền thời oánh đeo cô ấy mới thất vọng như vậy. Lúc này thời oánh thấy tình huống không thích hợp định đi. Trần Diệp Xuyên cũng định đi cùng thời oánh, Đoạn Ninh đứng bên cạnh không nhìn nổi nữa lập tức kéo cậu ta lại. Không ngờ con thỏ mà Cố Hiểu Mạn làm bị rơi xuống đất vỡ tan tành. Vỡ cùng nó còn có tình cảm mà Cố Hiểu Mạn dành cho Trần Diệp Xuyên. Trần Diệp Xuyên không những không an ủi còn nói vỡ cũng vỡ rồi, cậu đừng nhặt nữa. Thời oánh nói với Cố Hiểu Mạn đó chỉ là hiểu lầm, nhưng Cố Hiểu Mạn lại nói không phải hiểu lầm, rồi đau lòng nhặt con thỏ bị vỡ lên. Lúc này Cố Hiểu Mạn mới hiểu ra cô ấy chẳng là gì của Trần Diệp Xuyên cả. Để Cố Hiểu Mạn không bị bẽ mặt thêm, Đoạn Ninh đã quỳ một gối xuống mời cô ấy làm bạn nhảy của mình. Lúc này Cố Hiểu Mạn rất hy vọng Trần Diệp Xuyên có thể đáp lại nhưng cậu ta không hề. Thế là Đoạn Ninh quả quyết kéo Cố Hiểu Mạn đi. Sau khi được thời oánh giải thích, Trần Diệp Xuyên mới hiểu ra cậu ta vừa bỏ lỡ một người quan trọng nhất đời mình. Cho nên cậu ta mới bảo Tưởng Chính Hàn cùng đứng đợi Cố Hiểu Mạn với mình, sợ Cố Hiểu Mạn bị cướp đi mất. Tưởng Chính Hàn đoán Trần Diệp Xuyên là tên ngốc nghếch trong tình yêu đã thật sự thích Cố Hiểu Mạn rồi. Ngày hôm sau Tưởng Chính Hàn hẹn Hạ Lâm Hy dùng bữa. Đúng lúc này lại gặp phải Trần Diệp Xuyên với vẻ mặt chán chường. Bỗng nhiên Hạ Lâm Hy nhận được lời thách đấu của Thẩm Văn Duyệt. Sau khi đuổi khéo Trần Diệp Xuyên và Tưởng Chính Hàn đi, cô đến chỗ hẹn một mình, không ngờ Thẩm Văn Duyệt vừa thấy Hạ Lâm Hy đã bắt đầu của trách. Hạ Lâm Hy cũng không để bụng, nói cô ta chẳng có tư cách gì để chỉ trích mình cả. Thẩm Văn Duyệt cũng đâu chịu thua, cứ nghĩ Hạ Lâm Hy không biết gì hết, không xứng sánh vai với Tưởng Chính Hàn. Hạ Lâm Hy không muốn nghe Thẩm Văn Duyệt nhiều lời, nên hỏi cô ta làm như vậy rốt cuộc là để chứng minh điều gì. Thẩm Văn Duyệt giận sôi tiết đáp lại cô. Hạ Lâm Hy nghe xong dứt khoát nhận lời khiêu chiến. Ngay sau đó hai người bắt đầu trận đấu. Mới đầu cả hai ngang tài ngang sức, nhưng thời gian dần trôi qua tốc độ của Hạ Lâm Hy chậm đi rõ rệt. Lúc này Thẩm Văn Duyệt tỏ vẻ kiêu ngạo cười chế giễu cô. Không lâu sau đã hết giờ, Hạ Lâm Hy đã thua trong trận đấu giữa cả hai. Thẩm Văn Duyệt tức tối của trách Hạ Lâm Hy. Hạ Lâm Hy nghe cô ta mắng mình mà trầm ngâm suy nghĩ. Cách đó không lâu tại vòng loại cuộc thi máy tính ACB, vào trận đấu cuối cùng Hạ Lâm Hy bỗng gặp phải đề khó, khiến cho một người không quen thao tác máy tính như cô bỗng rơi vào hoảng loạn. May mà Tưởng Chính Hàn xuất hiện kịp lúc ổn định lại tâm trạng cô nên đội của họ mới giành chiến thắng. Hạ Lâm Hy nói với Thẩm Văn Duyệt cô vẫn luôn nỗ lực. Nghe cô nói xong cô ta quay người bỏ đi. Hạ Lâm Hy gọi Thẩm Văn Duyệt lại, cô nói Tưởng Chính Hàn rất may mắn có thể gặp được người bạn thân từ nhỏ quan tâm tới anh đến thế, chính cô cũng sẽ cố gắng, hy vọng sẽ thấy được kết quả trong hôm thi đấu từ đó trở đi để có thể sánh vai với Tưởng Chính Hàn. Cô đã nhờ Trần Diệp Xuyên làm thầy dạy lập trình cho mình, học bổ túc cả ngày lẫn đêm. Không lâu sau cuộc thi ACP toàn quốc đã bắt đầu. Trước khi thi đấu Thẩm Văn Duyệt lại chạy đến trước mặt Hạ Lâm Hy và tuyên chiến lần nữa. Hạ Lâm Hy không nhát gan chuẩn bị nghênh chiến.
Trong quá trình thi, sinh viên giỏi của các trường đều thể hiện đủ kỹ năng của mình ra ứng phó với cuộc thi. Đột nhiên Đoạn Ninh gặp phải một đề khó nhưng Tưởng Chính Hàn vẫn còn việc phải làm. Khi Hạ Lâm Hy thấy vậy đã chủ động nhận đề này. Khi Hạ Lâm Hy đang chăm chú giải đề, cả hai đều nhìn cô với vẻ mặt ngạc nhiên. Không ngờ cô lại tiến bộ thần tốc như vậy. Một tiếng sau cuộc thi kết thúc, Tưởng Chính Hàn là người đại diện đi đối chiếu điểm số. Để lại Hạ Lâm Hy đợi kết quả, lúc này Thẩm Văn Duyệt lại một lần nữa đến tìm cô. Hạ Lâm Hy tự hào nói mình đã nhờ vào sự cố gắng của bản thân. Ngay sau đó đã có kết quả của trận đấu. Đội của Thẩm Văn Duyệt đạt giải 3, tiếp theo đội đoạt vị trí thứ 2 là đội Đại học Kinh Hoa của Tần Việt. Cuối cùng đội của Tưởng Chính Hàn đã giành giải nhất trong cuộc thi như mong đợi. Mọi người đều vui vẻ chúc mừng. Lúc này khán giả ở khán đài hy vọng Tưởng Chính Hàn có thể cân nhắc làm bạn trai của họ. Tưởng Chính Hàn nghe xong đã không chút do dự tặng huy chương trên cổ mình cho Hạ Lâm Hy. Sau khi kết thúc cuộc thi, Hạ Lâm Hy và Tưởng Chính Hàn đang bàn về bữa tiệc mừng cho sự thành công. Lúc này bạn cùng phòng Hạ Lâm Hy là Sở Thu Nghiên vừa hay nhìn thấy họ nên muốn mời cả hai đi ăn. Bạn trai Sở Thu Nghiên vừa nhìn đã nhận ra ngay Tưởng Chính Hàn đạt giải nhất, nên cũng muốn mượn chuyện này để lôi kéo anh. Hạ Lâm Hy sợ Tưởng Chính Hàn ngại nên hỏi anh có muốn đi không. Kẻ của người yêu như Tưởng Chính Hàn đồng ý ngay mà không cần suy nghĩ. Trên bàn ăn, Từ Chí Lễ vui vẻ chúc mừng Tưởng Chính Hàn và Hạ Lâm Hy. Tưởng Chính Hàn còn chưa kịp động đũa thì anh ta đã bắt đầu khen ngợi anh, nói mình đã xem qua tất cả những dự án mà anh đã làm. Tưởng Chính Hàn ngượng ngùng đáp lại. Hạ Lâm Hy nhìn Tưởng Chính Hàn với vẻ mặt đầy ngưỡng mộ. Cứ tưởng đây chỉ là một bữa tối đơn giản, không ngờ Từ Chí Lễ muốn nhân cơ hội này lôi kéo Tưởng Chính Hàn. Thế là anh ta mời Tưởng Chính Hàn nghỉ hè đưa Hạ Lâm Hy cùng đến Pháp với hai người họ. Con gái chịu trách nhiệm mua sắm, tụi con trai thì ngồi cùng nhau bàn chuyện công việc và tương lai. Tưởng Chính Hàn không tán thành với giá trị quan của Từ Chí Lễ nên lập tức đáp trả. Nghe xong để tranh cao thấp, anh ta nói đẳng cấp hai người họ hoàn toàn khác nhau. Sở Thu Nghiên thấy tình hình không ổn vội nói mấy câu xoa dịu. Không ngờ Từ Chí Lễ lại hét mũi lên trời, không ngừng hạ thấp Tưởng Chính Hàn, đề cao bản thân, chính là để chứng minh Tưởng Chính Hàn làm việc cùng anh ta là đúng đắn. Tưởng Chính Hàn không muốn để ý đến anh ta bởi vì anh có mục tiêu để phấn đấu. Thế là anh bóc tôm cho Hạ Lâm Hy, cả bàn ăn ngồi nghe Từ Chí Lễ nói mãi không ngớt, nhưng không ai tiếp lời anh ta cho đến khi anh ta nói bên ngoài cạnh tranh rất khốc liệt, chỉ có theo anh ta mới có tiền đồ. Nhưng Tiểu Hy từ chối thẳng thừng, Sở Thu Nghiên cũng không giữ mặt mũi nữa, nói rằng Từ Chí Lễ cũng phải đi thực tập trước, có tư cách gì bảo Tưởng Chính Hàn làm cùng anh ta. Từ Chí Lễ không phục, Tưởng Chính Hàn không nhịn nổi nữa, anh lấy cớ đi nhà vệ sinh. Hạ Lâm Hy không muốn Tưởng Chính Hàn khó xử nên ra ngoài thanh toán trước. Lúc này Sở Thu Nghiên cũng đuổi theo bảo rằng phải để Từ Chí Lễ trả bữa ăn này. Không ngờ phục vụ lại nói đã có người thanh toán phòng VIP của họ rồi. Sau khi về phòng ăn, Sở Thu Nghiên hỏi Từ Chí Lễ có phải anh ta đã thanh toán trước không. Không ngờ Từ Chí Lễ kiêu ngạo nói không có. Lúc này Tưởng Chính Hàn quay lại nói rằng có việc nên rời đi trước, anh đã thanh toán rồi. Anh cũng không có năng lực vào công ty của Từ Chí Lễ mà có dự định riêng. Nói xong bèn dẫn Hạ Lâm Hy rời đi. Trên đường về, Hạ Lâm Hy sợ Tưởng Chính Hàn tức giận nên nói sẽ chuyển tiền cho anh. Tưởng Chính Hàn nghe xong rất tự trách nên đau lòng nói với cô. Hạ Lâm Hy nghe anh nói xong thoáng chốc sự u ám trong lòng cũng tan biến. Hai người vừa đi vừa cười nói vui vẻ. Tưởng Chính Hàn bỗng nhận được một cuộc điện thoại nên rời đi ngay. Hóa ra Thẩm Văn Duyệt vẫn không chịu từ bỏ, lại hẹn Tưởng Chính Hàn ra để tỏ tình với anh. Nhưng anh không cho cô ta cơ hội mà từ chối không chút do dự. Trong bữa tiệc mừng công, Tưởng Chính Hàn và Thẩm Văn Duyệt cùng đến muộn. Thẩm Văn Duyệt vừa đến đã bảo phục vụ mang bia lên, sau đó cầm cốc bia đi tìm Hạ Lâm Hy rồi một hơi uống cạn. Uống xong cô ta quay trở về chỗ ngồi rồi nói với mọi người rằng tháng sau mình sẽ xuất ngoại. Vì vậy bữa tiệc này cô ấy mời mọi người thay cho lời chào tạm biệt. Sau đó một hơi uống cạn, Tưởng Chính Hàn không nhìn nổi nữa nên bảo cô ta đừng uống nữa. Nhưng Thẩm Văn Duyệt không chịu nghe, định uống thêm cốc nữa. May mà có Trương Hoài Vũ ngăn lại. Thẩm Văn Duyệt biết cô ta ở lại cũng chẳng để làm gì nên quay người rời đi. Trương Hoài Vũ không yên tâm bèn đuổi theo cô ta. Khi Trương Hoài Vũ đạp xe đưa cô ta về, Thẩm Văn Duyệt không kìm nổi nữa, buồn bã rơi nước mắt. Lúc này mọi người ăn uống xong đi ra ngoài, Cố Hiểu Mạn bị kẹp giữa hai người đàn ông, ngượng ngùng không biết phải làm sao. Để bớt ngượng, Đặng Ninh nói muốn đi dạo phố với Cố Hiểu Mạn, sau đó dắt tay cô ấy rời đi. Trần Diệp Xuyên rất không vui, vội tách hai người ra. Nhờ trực giác của đàn ông, Đoạn Ninh biết Trần Diệp Xuyên chắc chắn thích Cố Hiểu Mạn nên kéo cậu ta sang một bên. Trần Diệp Xuyên trầm ngâm mãi một lúc sau cũng không thấy trả lời, nhưng Cố Hiểu Mạn lại rất mong chờ câu trả lời của cậu ta. Đến khi Đoạn Ninh truy hỏi, Trần Diệp Xuyên mới ấp úng nói, nghe xong trái tim cô ấy tan nát. Cô ấy đồng ý làm bạn gái của Đoạn Ninh ngay trước mặt Trần Diệp Xuyên, sau đó hai người rời đi, để lại Trần Diệp Xuyên một mình vẫn đang không dám tin. Từ chỗ Tần Việt, mẹ của Hạ Lâm Hy biết được con gái mình đang lén hẹn hò, còn là Tưởng Chính Hàn người đã đóng giả làm gia sư hồi cấp 3. Thế là bà bất ngờ đến chỗ Hạ Lâm Hy thuê, nhưng bà không có chìa khóa để vào nên đã gọi điện cho Trần Diệp Xuyên, bảo cậu ta mang chìa khóa dự phòng nhà cô đến. Trần Diệp Xuyên luôn miệng đồng ý nhưng quay đầu lại nhìn thấy giường của Tưởng Chính Hàn trống không. Trần Diệp Xuyên vốn đang mơ màng bỗng bị dọa tỉnh cả ngủ, vội cúp máy của cô mình, gọi điện báo tin cho Tưởng Chính Hàn, không ngờ mãi không có ai nghe máy. Trần Diệp Xuyên hết cách chỉ đành gọi điện báo trước cho Hạ Lâm Hy. Nào ngờ cả hai không ai nghe điện thoại. Thế là Trần Diệp Xuyên đành chạy đến phòng trọ của Hạ Lâm Hy trước cậu ta hét to gọi cửa. Lát sau Tiểu Hy cũng ra mở cửa, sau khi mẹ cô vào phòng lập tức lùng sục khắp nơi. Trần Diệp Xuyên thắc mắc hỏi Tưởng Chính Hàn đâu rồi. Hạ Lâm Hy nói anh vốn không ở đây. Lúc này mẹ cô lật từng ngóc ngách của căn phòng,
nhưng cũng không thấy bóng dáng Tưởng Chính Hàn đâu. Trần Diệp Xuyên miệng thối vừa hỏi Hạ Lâm Hy xong trong nhà có đồ đạc của Tưởng Chính Hàn không. Lúc này mẹ Hạ cũng phát hiện ra chiếc áo khoác nam trên giá, dọa cho hai người đứng ngây ra như khúc gỗ. Mẹ Hạ hỏi Hạ Lâm Hy áo này là của ai, Trần Diệp Xuyên vội nói là Hạ Lâm Hy giặt giúp cậu ta, quên không lấy về thế nên hai người mới thoát nạn. Nhưng người tinh tế như mẹ vẫn cảnh cáo con gái trước. Buổi tối mẹ Hạ không quan tâm đến mong muốn của con gái, mời Tần Việt đến nhà còn tự vào bếp nấu một bàn đồ ăn thịnh soạn. Vừa ngồi xuống đã khen Tần Việt tuổi trẻ tài cao. Cho dù Hạ Lâm Hy và Trần Diệp Xuyên có bài xích Tần Việt thế nào, từ đầu tới cuối mẹ Hạ chỉ đứng về phía Tần Việt. Hóa ra gia đình Tần Việt là vọng tộc có tiếng, có một công ty phần mềm đã niêm yết. Hạ Lâm Hy và Tần Việt lớn lên cùng nhau cho nên mẹ Hạ rất thích Tần Việt. Sau khi ăn cơm xong còn nói thẳng với Tần Việt hãy chủ động và mạnh mẽ hơn. Sau khi Tần Việt nghe xong bỗng có thêm động lực theo đuổi Hạ Lâm Hy. Bên này Trần Diệp Xuyên vừa về đến ký túc, kể chuyện xảy ra hôm nay cho Tưởng Chính Hàn. Sau khi anh nghe xong anh lập tức gọi điện cho Hạ Lâm Hy ngay, nhưng lại sợ mẹ cô ở đó khiến Trần Diệp Xuyên gấp đến mức lấy điện thoại mình gọi cho cô. Trần Diệp Xuyên nói với cô Tưởng Chính Hàn ghen rồi. Hạ Lâm Hy còn không tin, một giây sau gương mặt của Tưởng Chính Hàn xuất hiện trên màn hình. Hai người còn chưa nói được mấy câu mẹ Hạ đã đi vào cầm lấy điện thoại của cô và nói với Trần Diệp Xuyên sau này phải trông coi Hạ Lâm Hy ở trường. Trần Diệp Xuyên lắng nghe mẹ Hạ của trách, khép nép trước mỹ nữ mỏ hỗn. Trần Diệp Xuyên nhìn Tưởng Chính Hàn mất mát ở bên cạnh bèn an ủi anh. Anh vốn đang không biết phải làm sao, nghe Trần Diệp Xuyên an ủi xong thì càng suy sụp hơn. Lúc này Trần Diệp Xuyên đề nghị hai người có thể kết đồng minh, như vậy sau này có thể giúp đối phương báo tin, thế cả hai có mục đích riêng bắt tay với nhau. Hôm sau Hạ Lâm Hy không ngừng giải thích với Tưởng Chính Hàn, mong anh đừng so đo với mẹ cô, chuyện của hai người cần phải lên kế hoạch lâu dài. Tưởng Chính Hàn rất thấu hiểu đồng ý với cô, hai người đã nói rõ với nhau. Lúc này Hạ Lâm Hy nhận được điện thoại của Tần Việt, cô nói với anh tối nay cô tiễn mẹ Tần Việt cùng anh ấy. Nhìn nét mặt mất mát của anh, Hạ Lâm Hy không nỡ rời đi. Lần đầu anh dẫn cô về gặp bố mẹ đã được phụ huynh nồng nhiệt đón tiếp, còn tặng cô vật gia truyền quý giá của gia đình. Cách đó không lâu sau khi kết thúc thi học kỳ 1 năm nhất, Hạ Lâm Hy bỏ môn vì chọn nhầm chuyên ngành, vì thế Tưởng Chính Hàn rất tự trách. Anh cảm thấy vì Hạ Lâm Hy kết bạn với mình nên mới có kết cục thế này. Hạ Lâm Hy an ủi Tưởng Chính Hàn, anh nói năm 2 đại học là có thể chọn chuyên ngành rồi. Hạ Lâm Hy là học bá thì có gì mà sợ. Ngay sau đó kỳ nghỉ đông đã đến, Tưởng Chính Hàn không nỡ rời xa Hạ Lâm Hy. Hạ Lâm Hy nói mình có thể lén đến tìm anh. Trần Diệp Xuyên thật sự phát ớn với đôi xến sẩm này nên kéo luôn Hạ Lâm Hy đi, không ngờ cậu ta lại bị cả hai đuổi đi không thương tiếc. Sau khi về nhà, bố Hạ thấy con gái mới về thì rất vui mừng. Lúc này mẹ Hạ nói trong nhà có khách quý, bảo cô nhất định phải thể hiện cho tốt. Sau khi vào phòng thấy cả nhà Tần Việt, Hạ Lâm Hy đã hiểu ngay đây là tiệc hồng môn. Thấy mọi người trò chuyện với nhau, Hạ Lâm Hy chỉ muốn bỏ chạy nhưng lại bị mẹ gọi lại. Hạ Lâm Hy vừa mới đi đến đã bị bố mẹ Tần Việt ép cô và anh ấy ngồi gần nhau, còn nói cả hai có tướng phu thê. Tiểu Hy xấu hổ đứng ngồi không yên. Thấy bố đi đến, cô vội gọi bố tới cứu nguy. Bố cô cũng là người tinh ý, nói 2-3 câu Tiểu Hy đã được rời đi. Trên bàn cơm mẹ Hạ liên tục khen ngợi bố mẹ Tần Việt, lại bị mẹ Tần cắt ngang, nói sau này cả hai sẽ thành người một nhà không phân anh tôi. Bố Tần cũng cảm thấy hai đứa lớn lên bên nhau đã hiểu tường tận, cũng đến lúc phát triển tình cảm rồi. Nghe mọi người trò chuyện, Hạ Lâm Hy rất bất đắc dĩ bèn kiếm cớ rời đi. Vào phòng bếp, Hạ Lâm Hy bắt đầu oán thán với bố sao mẹ chưa bao giờ tôn trọng cảm nhận của cô. Bố Hạ bất đắc dĩ an ủi cô, để lại mình cô với vẻ mặt suy sụp. Vừa ngồi xuống bàn ăn, bố Tần đề nghị Tần Việt và Hạ Lâm Hy lớn lên cùng nhau, có nền tảng tình cảm tốt đẹp, nếu được thì tốt nghiệp xong thì cưới. Mẹ Hạ mặc kệ ý kiến của Hạ Lâm Hy, vui vẻ đồng ý với lời đề nghị của bố Tần. Tần Việt thấy thời cơ đã chín mùi bèn tỏ tình với Hạ Lâm Hy đầy thâm tình. Hạ Lâm Hy không nhịn được nữa nói thẳng với Tần Việt trước mặt mọi người. Mẹ Hạ thấy tình hình không ổn vội giải thích với họ nên mọi người mới đỡ ngượng ngùng. Lâm Hy thấy tình hình không ổn chỉ đành tự nghĩ cách cứu mình. Đầu tiên cô cầm đũa gõ bát, sau đó dùng tay gặm cánh gà mà không mang hình tượng. Mẹ Tần thấy Hạ Lâm Hy không hiểu phép tắc như thế nên hỏi mẹ Hạ là Hạ Lâm Hy có sở thích gì. Mẹ Hạ còn chưa kịp lên tiếng thì Hạ Lâm Hy đã tự trả lời, sau đó cô cầm ly rượu vang lên uống cạn. Uống xong tiện tay úp ngược ly rượu xuống, còn bảo rượu không ngon, để cô đi ra ngoài mua chút đồ khác rồi quay đầu đi thẳng. Sau bữa tối, mẹ Tần không chấp nhận Hạ Lâm Hy là con dâu tương lai ngay trước mặt Tần Việt. Bố Tần cũng nói không làm con dâu cũng không sao, nhưng không thể thiếu đi đồng minh này, bởi vì bây giờ công ty họ cần mẹ Hạ đầu tư vốn. Tần Việt nói rằng mình thật sự thích Hạ Lâm Hy. Lúc này Hạ Lâm Hy ra ngoài một mình lang thang giữa con phố vắng tanh. Hạ Lâm Hy đang buồn bã thì nhận được điện thoại của Tưởng Chính Hàn. Cô nói muốn gặp anh, thế là hai người gặp mặt ngay sau đó. Hạ Lâm Hy kể lại mọi chuyện vừa mới xảy ra cho anh nghe. Tưởng Chính Hàn biết Hạ Lâm Hy chắc chắn đã phải chịu nhiều ấm ức nên quyết định dẫn cô đi ăn một bữa thỏa thích. Đến nơi Hạ Lâm Hy mới biết Tưởng Chính Hàn gạt cô. Về đến nhà, bố mẹ Tưởng Chính Hàn rất vui khi gặp Hạ Lâm Hy. Mẹ Tưởng còn thân thiết trò chuyện với cô, thấy cả gia đình họ đều nhiệt tình chào đón mình. Hạ Lâm Hy rất cảm động, cô lại sợ lần đầu đến nhà Tưởng Chính Hàn làm sai gì đó. Tưởng Chính Hàn nói với cô cứ làm chính mình là được. Cứ như vậy mọi người vui vẻ hòa thuận cùng nhau ăn bữa cơm tất niên. Sau bữa tối, để bày tỏ sự yêu thích với Hạ Lâm Hy, mẹ Tưởng đã tự tay tặng cô vật gia truyền của nhà mình. Nhưng Hạ Lâm Hy cảm thấy lần đầu tiên đến nhà đã nhận món quà quý báu như vậy cũng không ổn.
nên từ chối mẹ Tưởng nhiệt tình cầm tay cô. Mẹ Tưởng còn học nấu trà sữa vì Hạ Lâm Hy khiến cô rất cảm động. Chẳng mấy chốc đã đến lúc chia tay, Tưởng Chính Hàn hộ tống đưa Hạ Lâm Hy về nhà. Hai người không nỡ tách ra mà ôm nhau đứng ở đầu phố yên tĩnh. Nhân lúc bố mẹ vắng nhà, cô lén dẫn bạn trai về nhà, hai người đang anh em thân mật. Bố Hạ lại trở về bất ngờ, cô sợ đến mức vội giấu bạn trai đi. Bố Hạ vào nhà đang chuẩn bị ăn cơm bỗng phát hiện trong nhà có thêm một chiếc áo khoác nam. Bố Hạ cầm áo lên nhìn một lúc lâu rồi phủ nhận rất nhiều suy đoán. Hạ Lâm Hy vội giải thích áo khoác này đã ở đây trước khi cô về rồi. Nghe xong bố Hạ chỉ im lặng rồi đau lòng nói với cô. Hạ Lâm Hy thấy mọi chuyện đã lệch khỏi quỹ đạo. Lúc bố Hạ đang rất đau lòng, Tưởng Chính Hàn bước ra, anh nói với bố Hạ. Ông nghe xong mới biết mình đã hiểu lầm. Để thử thách con rể tương lai có đủ tiêu chuẩn hay không, bố Hạ bảo anh ngồi lên ghế gập chuẩn bị nghiêm khắc thẩm vấn. Tưởng Chính Hàn trả lời rất đúng mực, nghe xong bố Hạ rất hài lòng. Lúc này Tưởng Chính Hàn thấy cờ tướng trên bàn nên nói với bố Hạ về cách chơi cờ dựa trên lập trình máy tính. Bố Hạ nghe mà ngơ ngác, thế là bố Hạ bảo anh cùng chơi thử một ván. Cứ tưởng bố Hạ sẽ thắng Tưởng Chính Hàn dễ dàng, không ngờ lại bị Tưởng Chính Hàn quýnh cho không còn manh giáp. Hạ Lâm Hy thấy bố Hạ sắp không giữ nổi thể diện nên bảo Tưởng Chính Hàn nhường ông một chút. Nghe xong bố Hạ cưỡi hổ khó xuống, đành bất đắc dĩ nói mình thích trẻ con trung thực. Tưởng Chính Hàn tiện đà khen ngợi, khen đến mức bố Hạ cười tươi như hoa nở. Bố Hạ hỏi về hoàn cảnh gia đình của anh, Tưởng Chính Hàn không hề giấu giếm. Bố Hạ nghe xong thì lắc đầu, đành bất đắc dĩ nói với anh. Nghe xong Tưởng Chính Hàn nói mình nhất định sẽ cố gắng. Trước khi rời đi, bố Hạ đã kết bạn WeChat với anh. Sau khi anh thấy tên của bố Hạ lại nịnh hót lần nữa, nịnh đến mức bố Hạ ngại đỏ cả mặt. Sau khi hai bố con nhà họ Hạ tiễn Chính Hàn đi, đột nhiên vợ ông gọi điện tới, hai người nghe tiếng rít gào của mẹ Hạ trong điện thoại. Hạ Lâm Hy biết lần này bay màu rồi. Hôm sau mẹ Hạ vội chạy về, vừa gặp đã trách móc cô một trận. Bà cho rằng lần này cô bỏ môn chắc chắn có liên quan đến việc hẹn hò với Tưởng Chính Hàn, còn bắt cô phải chia tay với anh ngay. Lúc này bố Hạ đang định nói đỡ cho con gái thì lại bị mẹ Hạ lườm phải lượn vội. Hạ Lâm Hy nói với mẹ cô đã lớn rồi, có nhận thức và phán đoán của riêng mình. Cô không quan tâm hoàn cảnh gia đình của anh. Hạ Lâm Hy cho rằng kết hôn là chuyện của hai người. Mẹ Hạ lại nói là chuyện của hai gia đình, thậm chí còn nghiêm khắc ép buộc cô. Bố Hạ thấy hai mẹ con cãi vã không ngớt thì khuyên Hạ Lâm Hy nhún nhường, nhưng cô vẫn không chịu thỏa hiệp. Mẹ Hạ nghe xong tức máu dồn lên não, định động thủ với cô. May mà bố Hạ lôi đi kịp lúc, cứ như vậy vì làm trái ý mẹ nên cô bị bà giam lỏng. Từ khi Tưởng Chính Hàn giành giải quán quân trong cuộc thi máy tính ACB quốc gia, anh đã được rất nhiều công ty lớn làm về phần mềm tranh nhau mời về. Tưởng Chính Hàn chọn công ty phần mềm hàng đầu, nhưng ngày đầu tiên anh đi làm lại bị tổng giám đốc Tào của công ty coi thường, không sắp xếp công việc gì cho anh, chỉ bảo anh đứng bên học hỏi. Tưởng Chính Hàn hỏi tài liệu dự án để chuẩn bị, nào ngờ nghe xong anh chỉ đành bất đắc dĩ rời đi. Trong cuộc họp phân tích dự án, nhân viên do tổng giám đốc Tào cầm đầu nghiêm túc khen phần mềm an ninh mà sếp Tạ sáng chế. Sếp Tạ nghe mọi người phân tích xong lại không thấy có góp ý nào hữu ích. Lúc này tổng giám đốc Tào nói phần mềm sếp Tạ sáng chế rất hoàn mỹ, có thể đưa cho bộ phận sản xuất để khai thác. Nói xong rồi bảo mọi người tan họp. Không ngờ lại bị sếp Tạ ngăn lại, hóa ra anh ấy thấy Tưởng Chính Hàn vẫn chưa nói gì, muốn anh cũng phân tích về dự án cho mọi người nghe. Tưởng Chính Hàn nói anh không có tài liệu về dự án cho nên không thể đưa ra ý kiến cụ thể. Ai ngờ sếp Tạ bảo anh xem ngay tại chỗ. Tưởng Chính Hàn xem một lúc rồi nói với mọi người dự án này vẫn chưa hoàn thiện, thì lại bị tổng giám đốc Tào cười nhạo. Sếp Tạ nghe xong không cho là vậy, bảo anh tiếp tục phân tích dự án. Bây giờ Tưởng Chính Hàn mới bắt đầu nghiêm túc xem phần mềm. Anh cho rằng dự án này không những chưa hoàn thiện mà còn có rất nhiều lỗ hổng rõ rệt về kỹ thuật. Thông tin khách hàng dễ bị hacker lấy trộm. Anh nói với mọi người cho dù đã vượt qua thử nghiệm ban đầu, cũng phải nâng cấp phần mềm rất nhiều mới được. Sếp Tạ nghe xong rất tức giận. Nghe vậy tổng giám đốc Tào giả vờ phê bình một lượt nhân viên của mình, sau đó đẩy thực tập sinh Tưởng Chính Hàn cho sếp Tạ. Buổi chiều khi anh đưa tài liệu cho cấp trên, sếp Tạ thắc mắc hỏi: anh nhìn ra được phần mềm ban sáng có lỗi kiểu gì thế? Sếp Tạ nghe xong bảo anh làm thử. Chưa đầy nửa tiếng Tưởng Chính Hàn đã hack vào phần mềm mà sếp Tạ vất vả làm. Sếp Tạ xem xong tức đến chửi bậy, hóa ra sản phẩm chưa hoàn thiện này là từ Chí Lễ mời Tưởng Chính Hàn làm trên trang webcam. Sau khi Tưởng Chính Hàn biết phần mềm mình làm bị tiết lộ ở công ty mình đang thực tập thì đã từ chối tiếp tục phát triển. Hôm sau từ chỗ đồng nghiệp, Tưởng Chính Hàn biết Từ Chí Lễ đã từ chức để lại một đống rắc rối cho sếp Tạ. Nếu không ai giúp chỉnh sửa và kết hợp các phần mềm không thể hoàn thành yêu cầu của công ty. Buổi tối sau khi anh tăng ca hoàn thành công việc của mình, thấy đèn trong phòng sếp Tạ vẫn sáng nên báo cáo với sếp Tạ rằng anh đã hoàn thành xong công việc tối ưu hóa, lát nữa sẽ gửi vào hòm thư của sếp Tạ. Sếp Tạ không ngờ tiến độ của anh nhanh như vậy, sau đó sếp Tạ vùi đầu vào công việc của mình. Tưởng Chính Hàn vốn định rời đi nhưng thấy sếp Tạ cau mày bèn nói mình có thể giúp anh ta. Thế là anh thao tác lưu loát trôi chảy ngay trước mặt sếp Tạ. Sếp Tạ cứ tưởng anh sẽ thấy khó khi khai thác phần mềm này nên khuyên anh từ bỏ. Ai ngờ Tưởng Chính Hàn lại tiếp tục thao tác, vậy mà lại giải quyết được vấn đề cấp bách của sếp Tạ chỉ trong vài phút. Cứ vậy hai người cùng trao đổi công việc với nhau, hoàn thành gần xong việc chỉnh sửa và kết hợp phần mềm. Thấy kỹ thuật lập trình chuyên nghiệp của Tưởng Chính Hàn, sếp Tạ tò mò hỏi. Tưởng Chính Hàn nghe xong chỉ cười bất đắc dĩ, nói rằng anh đã bắt đầu viết lập trình từ cấp 3 bởi vì công trường của bố xảy ra chuyện, cần bồi thường số tiền lớn cho gia đình người bị thương nên mãi đến đại học anh mới trả hết nợ dùm gia đình.
Sếp Tạ nghe xong cảm thấy Tưởng Chính Hàn như vậy cũng khá tốt. Trong quá trình trò chuyện, tình bạn cách mạng của hai người đã được thúc đẩy mạnh mẽ. Lúc này sếp Tạ hỏi Tưởng Chính Hàn có muốn đi ăn đêm không. Tưởng Chính Hàn nói công ty trả tiền thì đi. Sếp Tạ nói anh đã trả hết nợ rồi sao vẫn còn bủn xỉn thế. Anh hạnh phúc trả lời. Sếp Tạ nghe xong bật lại đầy chua chát. Tình yêu đại học sẽ chia tay khi tốt nghiệp thôi, không có gì đáng để khoe cả. Tưởng Chính Hàn lại đáp trả anh ta. Nghe xong sếp Tạ chỉ biết suy sụp. Trong nhà ăn, sếp Tạ hỏi anh có cảm xúc gì vào ngày đầu tiên đi làm. Tưởng Chính Hàn nói ngoài công việc thú vị ra anh chẳng hứng thú gì với việc cạnh tranh nơi công sở cả. Sếp Tạ nói thẳng với Tưởng Chính Hàn anh đến công ty để học tập nên những thứ khác không quan trọng với anh. Nhìn thấy Tưởng Chính Hàn như thể thấy được mình hồi trẻ, anh ta cảm thấy chuyện gì cũng làm được. Cả thế giới đều bị mình dẫm dưới chân, rất dễ bị người ganh ghét, thế là anh ta cho anh lời khuyên. Nghe xong Tưởng Chính Hàn nói với sếp Tạ anh nhất định sẽ không làm anh ta thất vọng. Nào ngờ sếp Tạ lại khuyên anh một câu về sau trúng phóc. Cách đây không lâu Tưởng Chính Hàn tăng ca ở công ty thực tập. Bạn gái gọi điện đến hỏi han Hạ Lâm Hy, hỏi anh sao tối nay muộn như vậy còn chưa về nhà. Tưởng Chính Hàn bất đắc dĩ nói công ty cách trường 20 km, đến nhà đã nửa đêm rồi. Thật sự không chịu nổi giày vò, sợ làm trễ nải công việc của anh. Cô định cúp máy nhưng Tưởng Chính Hàn nói với cô rằng anh phải sạc pin. Cúp máy xong anh lại tập trung vào công việc. Không lâu sau trường học đã khai giảng, mấy cô bạn thân gặp lại nhau vui mừng vô cùng. Sở Thu Nghiên mời Hạ Lâm Hy dự bữa tiệc tối nhưng cô lại nói mình bận nên rời đi trước. Còn bảo bạn thân giúp mình giữ kín tin tức cô đã đến trường. Hóa ra từ khi Tưởng Chính Hàn nói trường học cách công ty quá xa, Hạ Lâm Hy đã thầm ghi nhớ cô hủy hợp đồng căn chung cư sang trọng mà mình thuê, rồi thuê một căn hộ gần công ty của Tưởng Chính Hàn. Còn bảo mấy anh em của anh dọn đồ đạc của anh tới đây chỉ để tặng anh một niềm vui bất ngờ. Buổi tối mọi người đang tụ tập vui vẻ, chỉ thiếu mỗi mình Hạ Lâm Hy, bạn gái của Tưởng Chính Hàn. Thế là Sở Thu Nghiên hỏi anh khi nào Hạ Lâm Hy tới trường thế. Tưởng Chính Hàn tỏ vẻ tự hào nói chỉ mình anh biết tin này thôi. Nhìn biểu cảm hạnh phúc của anh, thoáng chốc nhóm bạn xung quanh được ăn no cơm chó. Lúc này Trần Diệc Xuyên nhảy ra nói Tưởng Chính Hàn quan tâm đến Hạ Lâm Hy còn chưa đủ, vì anh còn ra vẻ trên trang cá nhân của bố Hạ. Vừa dứt lời ngay lập tức thu hút được sự chú ý của các bạn. Hóa ra sau khi Tưởng Chính Hàn kết bạn WeChat bố Hạ để đánh vào nội bộ của địch, anh tạo dựng mối quan hệ tốt với ông. Dưới mỗi bài đăng nào của ông, Tưởng Chính Hàn đều nghiêm túc đáp. Lại ai ngờ hành động này lại bị Trần Diệc Xuyên miệng như cái loa phát hiện. Các bạn đều tò mò liền giật lấy điện thoại của Trần Diệc Xuyên. Mọi người nhìn câu trả lời của Tưởng Chính Hàn với bố Hạ, tam quan đều vỡ nát. Nghe mọi người trêu chọc, Tưởng Chính Hàn xấu hổ đến mức không biết phải chui xuống lỗ nào. Trần Diệc Xuyên nghiêm túc cảnh cáo anh, nếu như anh tiếp tục thể hiện trên trang chủ của Dượng nữa thì cậu ấy sẽ chặn luôn cả Dượng. Lúc này Hạ Lâm Hy lén lút đi đến phía sau Tưởng Chính Hàn. Mọi người phối hợp với nhau. Cố Hiểu Mạn bảo Tưởng Chính Hàn nói ra ưu khuyết điểm của Hạ Lâm Hy. Tưởng Chính Hàn nghĩ tới nghĩ lui nói rằng khuyết điểm của Hạ Lâm Hy quá nhiều, giống như ngôi sao trên bầu trời. Hạ Lâm Hy nghe xong hận không thể hóa kiếp Tưởng Chính Hàn ngay tại đó. Không ngờ rằng Tưởng Chính Hàn tiếp tục nói ưu điểm của Hạ Lâm Hy chỉ có một thứ. Nói xong còn không ngần ngại cảnh cáo mọi người không được để Hạ Lâm Hy nghe được những lời nói này. Không biết rằng Hạ Lâm Hy đã dần dần đến phía sau của anh. Tưởng Chính Hàn vừa chạm vào tay liền biết là bạn gái Hạ Lâm Hy của mình. Còn ở trước mặt mọi người hôn vào tay cô khiến mọi người tại đó đều bị nhồi cơm chó. Sau khi ăn xong, Hạ Lâm Hy nói với Tưởng Chính Hàn cô có một bất ngờ dành cho anh. Thế là Hạ Lâm Hy dẫn Tưởng Chính Hàn đến phòng trọ. Cô vốn dĩ muốn bảo Tưởng Chính Hàn đoán xem nơi này là đâu. Không ngờ Tưởng Chính Hàn lại nói là khách sạn tình nhân, làm cho Tiểu Hy vô cùng xấu hổ. Mở khăn bịt mắt của anh ra khi Tưởng Chính Hàn nhìn thấy cảnh tượng quen thuộc này. Trong giây lát mắt cũng đỏ lên. Lúc này Hạ Lâm Hy còn đang kể cô làm như nào để chuẩn bị bất ngờ cho Tưởng Chính Hàn. Tưởng Chính Hàn ôm Hạ Lâm Hy một cách trìu mến, lời tỏ tình bất ngờ khiến Hạ Lâm Hy ngây người. Tưởng Chính Hàn hỏi cô ấy làm sao có thể nghĩ đến bất ngờ này. Hạ Lâm Hy kể lại. Tưởng Chính Hàn nghe xong nói với Hạ Lâm Hy, anh nợ Tiểu Hy quá nhiều rồi, không thể trả nổi. Sau đó dần dần tiến lại gần Hạ Lâm Hy, đặt nụ hôn nồng nàn lên môi cô. Sau khi tắm xong, Tưởng Chính Hàn lấy thẻ lương của mình ra, chính thức tặng cho Hạ Lâm Hy mà anh yêu nhất. Mấy ngày trước hai người bạn thân đứng ở nhà vệ sinh tán chuyện. Họ vừa rời đi thì Trang Phỉ liền từ bên trong bước ra. Không lâu sau, Trang Phỉ kể hết nội dung cuộc trò chuyện giữa hai người họ với Thời Oánh. Hóa ra Thời Oánh năm tư vẫn luôn thích Tần Việt, nhưng Tần Việt lại thích Hạ Lâm Hy, người lớn lên cùng anh ấy. Vì vậy Thời Oánh vô cùng ghen tị với Hạ Lâm Hy, không ít lần ngầm gài bẫy cô. Lần này Thời Oánh quay về trường làm dự án chỉ là tích lũy điểm để tốt nghiệp. Vừa hay 4 người ở cùng phòng, Hạ Lâm Hy được phân vào cùng một nhóm. Khi Thời Oánh biết vào kỳ nghỉ đông Tần Việt đến nhà Lâm Hy xem mắt, cứ mãi ôm thù với Hạ Lâm Hy. Vì thế Thời Oánh là tổ trưởng khi phân công nhiệm vụ ép buộc một cách độc đoán. Đối mặt với đề xuất dự án của Hạ Lâm Hy luôn phớt lờ, còn phân bố khối lượng công việc quá tải cho Tiểu Hy. Hạ Lâm Hy cố gắng phản bác nhưng lại bị Thời Oánh phản bác lại. Hạ Lâm Hy nghe xong không còn cách nào khác, cũng chỉ có thể nghe theo sắp xếp của Thời Oánh. Sau khi tan làm, Hạ Lâm Hy lạnh lẽo đứng một mình dưới trời mưa lớn chờ Tưởng Chính Hàn đến đón cô. Không ngờ rằng Tần Việt lại đi theo phía sau Hạ Lâm Hy. Nhìn thấy trời càng ngày càng tối, Hạ Lâm Hy đứng một mình. Tần Việt không thể ngồi yên được nữa, liền xuống xe muốn đưa Hạ Lâm Hy đi. Nhưng Hạ Lâm Hy đã từ chối anh ấy. Lúc này Tưởng Chính Hàn đã tới. Hạ Lâm Hy vội chạy đến bên cạnh Tưởng Chính Hàn. Tưởng Chính Hàn tức giận nói Tần Việt mấy câu. Tần Việt nghe xong cũng nổi giận. Anh ấy cảm thấy Tưởng Chính Hàn không đủ năng lực để chăm sóc cho Hạ Lâm Hy.
Tưởng Chính Hàn cũng nghiêm túc nói lại anh ấy. Tần Việt tức giận nói với Tưởng Chính Hàn, Hạ Lâm Hy theo anh chỉ có thể chịu khổ. Tưởng Chính Hàn vốn dĩ không xứng đáng ở bên cạnh Hạ Lâm Hy. Nhìn thấy hai người cứ cãi nhau, Hạ Lâm Hy tức giận nói với Tần Việt, đây là cuộc sống mà cô chọn, không ai có quyền can thiệp. Nói xong liền kéo Tưởng Chính Hàn rời đi, để lại mỗi mình Tần Việt rơi nước mắt ở trong mưa. Tần Việt đau khổ uống rượu say khướt ở công ty. Lúc đó Thời Oánh tan làm vừa hay nhìn thấy Tần Việt uống say thì muốn bước tới chăm sóc anh ấy. Phía bên này sau khi về nhà, Tưởng Chính Hàn cảm thấy vô cùng tự trách, cảm thấy bản thân mình không chăm sóc tốt cho Hạ Lâm Hy. Hạ Lâm Hy nghe xong đau lòng an ủi Tưởng Chính Hàn, Tưởng Chính Hàn nghe xong liền ôm lấy Hạ Lâm Hy. Hôm sau Hạ Lâm Hy nói với Thời Oánh dữ liệu ở trong báo cáo lần này không khớp với trong thực tế, giáo viên sẽ rất dễ phát hiện ra vấn đề. Nhưng Thời Oánh không nghe lời khuyên, để lại Hạ Lâm Hy một mình đầy bất lực. Rất nhanh đến lúc phải nộp báo cáo dự án, giáo viên xem xong vô cùng nổi giận. Nếu như đưa dự án này ra không những có lỗi với những công ty đã liên hệ với trường, hơn nữa sẽ làm ô uế danh tiếng ở trường. Không ngờ rằng Thời Oánh nghĩ cũng không nghĩ đổ hết mọi trách nhiệm cho Hạ Lâm Hy. Lúc này Hạ Lâm Hy bị gọi đến văn phòng của giáo viên, vừa đến giáo viên đã mắng ngay. Hạ Lâm Hy giải thích với giáo viên thực ra cô sớm đã biết dữ liệu có vấn đề và cũng đã nói với đàn chị. Nhưng sau khi giáo viên nghe xong lại cảm thấy Hạ Lâm Hy đang chối bỏ trách nhiệm. Hạ Lâm Hy không nói lời nào lấy ra một bản báo cáo khác cô đã làm trước đó. Sau khi giáo viên xem xong khen ngợi báo cáo này của Hạ Lâm Hy làm vô cùng hoàn hảo. Khi làm việc với các công ty cũng sẽ không có vấn đề, nói xong liền bảo Hạ Lâm Hy rời đi. Anh là thiên tài máy tính nhưng lại bị cấp trên nói là lập trình viên kém cỏi. Một năm trước tại cuộc thi máy tính ACB toàn quốc, Tưởng Chính Hàn về nhất với thành tích vượt trội. Từ Chí Lễ đánh giá rất cao tài năng của Tưởng Chính Hàn, muốn chiêu mộ anh. Nhưng chí hướng của Tưởng Chính Hàn là cái khác nên đã uyển chuyển từ chối. Vài tháng sau, Tưởng Chính Hàn thực tập tại một công ty phần mềm hàng đầu như mong muốn. Tại buổi phân tích dự án, Tưởng Chính Hàn lần nữa thể hiện xuất sắc. Kể từ lúc đó, cấp trên ở công ty rất tin tưởng anh. Từ Chí Lễ cũng thực tập nhìn thấy tài năng tràn đầy của Tưởng Chính Hàn, muốn dùng giá cao để lôi kéo Tưởng Chính Hàn về với công ty của mình. Tưởng Chính Hàn lần nữa đã từ chối đề nghị, làm cho Từ Chí Lễ vô cùng tức giận. Vài tuần sau, công ty của Tần Việt có vấn đề khiến nguồn vốn bị đứt đoạn, cần gấp tiền đầu tư từ các công ty niêm yết khác. Vì thế Từ Chí Lễ tìm tới Tần Việt nói rằng công ty của mình sẽ cho anh vay vốn, cũng sẽ hoàn toàn giúp đỡ hỗ trợ cho Tần Việt trong việc phát triển của công ty. Nhưng có một điều kiện. Tần Việt nghe xong nói với kỹ năng và thực lực hiện tại của công ty mình, cùng với sự giúp đỡ của Từ Chí Lễ, việc nghiền nát công ty Tưởng Chính Hàn thực tập chỉ còn là vấn đề của thời gian. Từ Chí Lễ nói với Tần Việt thương trường như chiến trường, sau đó lấy USB ra đưa cho Tần Việt. Tần Việt xem xong mới biết mô hình này là do Tưởng Chính Hàn viết. Từ Chí Lễ nói với Tần Việt chỉ cần phần mềm bị rò rỉ, Tưởng Chính Hàn sẽ bị công ty đó sa thải, cũng sẽ bị trục xuất khỏi ngành. Tưởng Chính Hàn không còn nơi nào đi cũng sẽ chọn quay về phía tôi. Tần Việt nói như vậy không chính nghĩa. Từ Chí Lễ không nghĩ vậy và nói cho Tần Việt biết, nếu như anh ấy không hợp tác thì sẽ từ chối đầu tư cho công ty của anh. Tần Việt nghe xong rơi vào trầm tư. Không lâu sau, mô hình cho Tưởng Chính Hàn phát triển vẫn chưa ra mắt nhưng nó đã vào tay của đối thủ. Sếp Tào khiển trách Tưởng Chính Hàn. Tưởng Chính Hàn nghe xong nói với mọi người, anh tuyệt đối không phải là người tiết lộ bí mật, nếu không thì cũng sẽ không liên tục đề xuất sửa đổi và đổi mới mô hình, làm lộ những gì mà mình viết và rồi làm hỏng con đường tương lai của mình. Anh ấy nhất định sẽ chứng minh mình trong sạch, nhưng mọi người không quan tâm những gì mà anh nói. Tưởng Chính Hàn tức giận bước ra khỏi văn phòng, lại bị sếp Tào kêu lại. Sếp Tào nói vòng vo với Tưởng Chính Hàn, chỉ cần anh lựa chọn bảo vệ mình, thú nhận với cấp trên, đứng trên cùng một mặt trận với ông ta, thì ông ta có thể giúp Tưởng Chính Hàn duy trì chức vụ ở công ty này. Tưởng Chính Hàn nghe xong nghiêm túc đáp lại sếp Tào. Rất nhanh chuyện Tưởng Chính Hàn làm lộ bí mật của công ty xuất hiện đầy trên mạng. Mẹ của Hạ Lâm Hy cũng biết tin, buộc Hạ Lâm Hy chia tay với anh, bởi vì Tưởng Chính Hàn đã bị cả ngành phong sát, không còn tiền đồ gì nữa cả. Nhưng Hạ Lâm Hy không đồng ý. Mẹ Hạ Lâm Hy nghe xong tức giận cúp điện thoại. Sau khi Tưởng Chính Hàn xảy ra chuyện, tất cả bạn bè đều tức giận thay anh. Ngay vào lúc Tưởng Chính Hàn định giải thích với mọi người, đàn anh từng theo đuổi Hạ Lâm Hy đi đến, vừa bước tới đã phá lên cười khinh bỉ ổi. Đoạn Ninh không thể nhịn được nữa, định bước lên dạy dỗ bọn họ nhưng lại bị Tưởng Chính Hàn ngăn lại. Khi họ chuẩn bị rời đi, đàn anh mở miệng nói linh tinh. Tưởng Chính Hàn không nhịn nổi nữa liền bước tới oánh nhau, sau đó cả đám người lao vào ẩu đả. May mà khi thầy cô và bạn bè biết được chuyện của anh, việc đầu tiên là đến cổ vũ cho anh. Mọi người tin tưởng Tưởng Chính Hàn vô điều kiện. Tưởng Chính Hàn nhìn thấy mọi người ủng hộ mình như vậy bèn cảm ơn từng người một. Buổi tối mọi người tụ tập cùng nhau đồng lòng tìm bằng chứng để chứng minh Tưởng Chính Hàn vô tội. Tưởng Chính Hàn nhìn thấy mọi người vô cùng bận rộn, Hạ Lâm Hy cũng vì mình mà cực khổ, tự trách nói với Hạ Lâm Hy. Hạ Lâm Hy nghe xong hết lời an ủi anh. Cứ như vậy hai người nắm tay nhau quyết định cùng nhau vượt qua khó khăn. Tưởng Chính Hàn tăng ca rất muộn, thời gian dần trôi qua, chân tướng cũng từ từ lộ ra. Giờ Tưởng Chính Hàn mới hiểu rõ việc anh bị hãm hại lần này là do chính bản thân của anh làm. Ngày hôm sau, Hạ Lâm Hy đến siêu thị mua đồ. Khi thanh toán mới biết thẻ ngân hàng của mình đã bị đóng băng hết rồi. Hóa ra kể từ khi mẹ của Hạ Lâm Hy biết được chuyện của Tưởng Chính Hàn đã ép con gái chia tay anh. Nhưng Hạ Lâm Hy tin vào nhân phẩm của bạn trai, cho dù đắp chiếu cũng không đồng ý quyết định của mẹ. Vì thế bà ấy đã đóng băng toàn bộ thẻ ngân hàng của cô. Hạ Lâm Hy bị túng tiền, vốn dĩ muốn dùng tiền trong thẻ lương Tưởng Chính Hàn tặng cho mình, nhưng nghĩ rằng bây giờ Tưởng Chính Hàn đang rơi vào tình trạng khủng hoảng nên đã từ bỏ cách làm này.
Thế là Hạ Lâm Hy hết cách chỉ đành lên mạng nộp sơ yếu lý lịch. Ngày hôm sau Hạ Lâm Hy đến ứng tuyển ở trung tâm bồi dưỡng như đã hẹn. Cấp trên sau khi xem lý lịch của Hạ Lâm Hy cảm thấy tư chất của cô rất tốt, hỏi cô muốn dạy môn gì vì cuộc sống. Hạ Lâm Hy nói với cấp trên cô có thể đảm nhận dạy 6 môn. Cứ như vậy Hạ Lâm Hy bắt đầu tiết dạy đầu tiên của mình. Ở trên lớp Hạ Lâm Hy giới thiệu về mình rồi phát bài kiểm tra hôm đó cho các học sinh. Tất cả học sinh đều chán ngấy khi thấy bài kiểm tra. Dựa vào kinh nghiệm của mình, Hạ Lâm Hy nói với mọi người, học tập không có con đường tắt nào cả, chiến thuật giải nhiều đề là phương pháp tốt nhất. Nói xong liền bắt đầu tiết học mà hoàn toàn không biết có một học sinh nam lén lút chụp ảnh cô lúc đang giảng bài. Sau khi tan làm, Tưởng Chính Hàn hỏi Hạ Lâm Hy tại sao lại về muộn như vậy. Vì không muốn Tưởng Chính Hàn lo lắng cho mình nên Hạ Lâm Hy nói mình ở trường làm dự án. Sau khi ăn cơm xong, Tưởng Chính Hàn nhìn thấy Hạ Lâm Hy vẫn đang tăng ca, đã hỏi cô có chuyện gì giấu anh đúng không. Hạ Lâm Hy không muốn gây áp lực cho Tưởng Chính Hàn nên nói với anh thực ra cô đang làm dự án. Ngày hôm sau Hạ Lâm Hy vừa tới chỗ trung tâm dạy kèm, liền được đồng nghiệp nói có phụ huynh đến gây chuyện. Hạ Lâm Hy nghe xong liền chạy đến. Phụ huynh sau khi nhìn thấy Hạ Lâm Hy lấy điện thoại ra chất vấn cô, tại sao trong điện thoại của con trai mình không có nội dung bài học nào, toàn bộ là ảnh của cô lúc giảng bài. Hỏi xong còn liên tục chửi rủa cô. Hạ Lâm Hy nghe xong nói với phụ huynh học sinh, chị nên đi hỏi con trai của mình tại sao trong điện thoại lại có ảnh của tôi. Ai ngờ phụ huynh không hề nghe lời giải thích của Hạ Lâm Hy, cũng mặc kệ người phụ trách ở trung tâm bảo vệ Hạ Lâm Hy cứ luôn miệng nói lung tung. Nói xong còn hất ly cà phê lên người cô. Người phụ trách thấy tình hình không ổn nên kéo phụ huynh đi. Hạ Lâm Hy bất lực lấy giấy lau vết bẩn trên người. Sau khi rời khỏi văn phòng, cô bị Trang Phỉ đang đứng xem trò cười kêu lại. Hạ Lâm Hy nghe xong thì đáp trả cô ta gay gắt, nói xong quay người rời đi. Đồng nghiệp bên cạnh thấy Hạ Lâm Hy chịu ấm ức đều an ủi cô, cũng cảm thấy bất bình cho cô. Sau khi nhìn thấy Hạ Lâm Hy thản nhiên đối mặt với đồng nghiệp, Trang Phỉ mới hiểu hóa ra Hạ Lâm Hy tự tin và kiên cường như vậy. Sau khi tan làm, Tưởng Chính Hàn hỏi Hạ Lâm Hy đang ở đâu. Hạ Lâm Hy nói mình ở trường làm dự án, nhưng không biết Tưởng Chính Hàn đã biết chuyện cô đi làm giáo viên dạy kèm. Không lâu trước, Tần Việt theo dõi Hạ Lâm Hy mới phát hiện Tiểu Hy, vì Tưởng Chính Hàn làm giáo viên dạy kèm. Sau khi biết tin, việc đầu tiên anh ấy làm là đi tìm Tưởng Chính Hàn. Vừa gặp Tưởng Chính Hàn là chất vấn anh không đúng. Tưởng Chính Hàn nghe xong thẳng thừng đáp lại khiến Tần Việt có chút bối rối. Giây tiếp theo Tần Việt quay sang nói Tưởng Chính Hàn vô tích sự, Hạ Lâm Hy đi theo anh chỉ có chịu khổ. Anh vốn dĩ không xứng đáng có được tình yêu của Hạ Lâm Hy, càng không xứng đáng đứng bên cạnh Hạ Lâm Hy. Nói xong tức giận rời đi. Sau khi nhìn lý lịch của Hạ Lâm Hy, Tưởng Chính Hàn mới hiểu Hạ Lâm Hy ở bên cạnh mình chịu biết bao cực khổ. Buổi tối Hạ Lâm Hy về tới nhà, Tưởng Chính Hàn đi đến trước mặt cô. Nhìn thấy Hạ Lâm Hy đầy vết bẩn, Tưởng Chính Hàn vô cùng đau lòng. Hạ Lâm Hy tưởng rằng mình về muộn làm cho Tưởng Chính Hàn giận, vội vàng giải thích với anh từ đầu đến cuối không hề cho Tưởng Chính Hàn biết sự thật. Tưởng Chính Hàn nghe xong mắt đỏ hoe ôm người con gái mình yêu vào lòng. Khi đi ngủ, Tưởng Chính Hàn massage cho Hạ Lâm Hy, kêu cô hãy ghi lại những gì mà cô thích, sau này anh sẽ giúp cô thực hiện. Hôm sau Tưởng Chính Hàn và sếp Tạ thảo luận về việc bí mật bị tiết lộ. Sếp Tạ cho biết công ty của mình đã bắt đầu nhờ pháp luật can thiệp. Hỏi Chính Hàn có thu thập được chứng cứ chưa. Tưởng Chính Hàn nói đã thu thập được rồi, đáng tiếc là do bạn thân làm. Sau khi xem xong, sếp Tạ nói rằng bản thân mình cũng đã tìm thấy chứng cứ, nhưng mà cần Tưởng Chính Hàn cùng đi công tác với mình. Sau giờ học, Hạ Lâm Hy nhận được tin Tưởng Chính Hàn sắp đi thì đứng ngồi không yên, liền vội vã quay về. Khi cô về tới nhà thì nhìn thấy Tưởng Chính Hàn vẫn còn ở đó. Hạ Lâm Hy mới đỡ lo lắng, cô thật sự rất sợ Tưởng Chính Hàn sẽ rời xa cô. Tưởng Chính Hàn nhìn dáng vẻ tủi thân của Hạ Lâm Hy, nói với cô anh chỉ đơn giản là đi công tác để chứng minh sự trong sạch, kêu cô đừng lo lắng. Hạ Lâm Hy nghe xong ngoan ngoãn gật đầu. Ngày hôm sau vừa tan học, Hạ Lâm Hy đã vội vàng muốn đi nhưng bị bạn thân Cố Hiểu Mạn gọi lại. Cô ấy nói rằng họ đã bắt đầu điều tra Tưởng Chính Hàn rồi, trên mạng đều đang chửi bới anh. Hạ Lâm Hy nghe xong vô cùng lo lắng, nói với Cố Hiểu Mạn họ tuyệt đối không thể ngồi yên chờ như này được. Lúc này Cố Hiểu Mạn nghiêm túc hỏi Hạ Lâm Hy, nếu như Tưởng Chính Hàn không có cách nào chứng minh sự trong sạch, trong tương lai trong ngành danh tiếng cũng sẽ bị ô uế suốt đời, thì Hạ Lâm Hy phải làm sao? Hạ Lâm Hy nghe xong nghiêm túc trả lời. Cố Hiểu Mạn nghe xong nói với Hạ Lâm Hy, sau này cho dù có chuyện gì xảy ra, cô ấy cũng sẽ mãi đứng ở phía sau Hạ Lâm Hy. Khi bạn bè của Tưởng Chính Hàn nhận được tin, lần nữa tụ họp lại để tìm bằng chứng có lợi cho anh. Thế là mọi người dùng danh nghĩa Hạ Lâm Hy đăng bài thanh minh cho Tưởng Chính Hàn trên diễn đàn của trường. Nhờ nỗ lực của mọi người, bài viết được nhanh chóng trở thành từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất. Vào lúc này, Từ Chí Lễ không ngồi yên được nữa, gọi cho Tần Việt bảo xóa hết những bình luận gây bất lợi, nhưng Tần Việt nói anh ấy không làm được. Từ Chí Lễ uy hiếp Tần Việt nghe xong vô cùng tức giận. Khi thấy giáo viên và bạn học đều lên tiếng cho Tưởng Chính Hàn, Tần Việt vẫn hack vào trang web định xóa đi bài đăng của mọi người. Nhưng khi anh ấy chuẩn bị làm nhớ lại những lời Tưởng Chính Hàn nói với anh ấy, Tần Việt nhìn lại hai tay mình rồi ngập ngừng. Buổi tối Hạ Lâm Hy nhận được điện thoại của bố. Được bố thông báo, Hạ Lâm Hy mới biết được vào lúc Tưởng Chính Hàn khó khăn nhất, mẹ của cô đã tìm đến Tưởng Chính Hàn. Sau khi gặp Tưởng Chính Hàn, mẹ Hạ Lâm Hy thẳng thừng nói rằng Tưởng Chính Hàn đã lâm vào hoàn cảnh khó khăn, không có tương lai. Với hiện trạng của anh, hoàn toàn không đủ tư cách đứng ở trước mặt con gái bà ấy, ép hai người phải chia tay. Tưởng Chính Hàn nghe xong giải thích chỉ cần cho anh thời gian, anh sẽ cho Hạ Lâm Hy một cuộc sống tốt đẹp nhất. Nhưng mẹ của Hạ Lâm Hy không chấp nhận lời biện minh của anh.
Bà ấy cho rằng tất cả tình cảm tốt đẹp đều được xây dựng trên nền tảng vật chất. Bà ấy không muốn con gái đi theo Tưởng Chính Hàn chịu khổ. Tưởng Chính Hàn cũng thề sẽ không để Hạ Lâm Hy chịu khổ. Nhưng mẹ Hạ Lâm Hy lại nói nếu như cậu có thể vì con bé suy nghĩ một tí, cậu đề nghị chia tay với con bé. Tưởng Chính Hàn nghe xong rơi vào trầm mặc. Mẹ Hạ Lâm Hy tưởng rằng Tưởng Chính Hàn đã bị dồn vào bước đường cùng. Không ngờ rằng Tưởng Chính Hàn nói vẻ ngoài của Lâm Hy là do hai bác cho. Tính cách là do hai bác dạy, sở thích là do hai bác nuôi dưỡng. Con thích cô ấy bao nhiêu thì con tôn trọng hai bác bấy nhiêu. Mẹ Hạ Lâm Hy nghe xong cảm thấy hai người không cần thiết phải nói nữa. Thay đổi thái độ cứng rắn nói với Tưởng Chính Hàn. Nếu như cậu còn chút lòng tự tôn thì hôm nay cậu hãy đề nghị chia tay với con bé. Tưởng Chính Hàn nghe xong nói anh nhất định sẽ không từ bỏ Hạ Lâm Hy. Hạ Lâm Hy nghe thấy lời bố nói tủi thân khóc, cô rất đau lòng cho Tưởng Chính Hàn. Đang phải gánh chịu áp lực còn bị mẹ cô chèn ép. Bố nghe xong nói với Hạ Lâm Hy nếu như con kiên quyết lựa chọn ở bên cạnh Tiểu Tưởng, vậy thì con bắt buộc phải chuẩn bị sẵn sàng cho việc sẽ phải chịu tủi thân, chịu khổ cực. Hạ Lâm Hy nghe xong nói với bố cô kiên quyết sẽ mãi ở phía sau Tưởng Chính Hàn. Buổi tối Hạ Lâm Hy tỉnh dậy từ cơn mơ. Hóa ra trong mơ Tưởng Chính Hàn mà cô yêu nhất lại nói chia tay với cô. Sau khi Hạ Lâm Hy tỉnh dậy ngồi trên ghế sofa nhìn căn phòng trống trải vô thức rơi nước mắt. Lúc này Tưởng Chính Hàn đi công tác quay về, Hạ Lâm Hy đã nhảy vào vòng tay của anh và khóc như một đứa trẻ. Nhìn thấy Tưởng Chính Hàn ở trước mắt, Hạ Lâm Hy lại ôm lấy anh. Tưởng Chính Hàn hỏi Hạ Lâm Hy đã có chuyện gì xảy ra. Hạ Lâm Hy nói Tưởng Chính Hàn muốn chia tay cô. Tưởng Chính Hàn nghe xong an ủi cô trong khái niệm toán học xác suất của chuyện đó là bằng không. Hạ Lâm Hy thật sự sợ Tưởng Chính Hàn sẽ vì mẹ cô mà bỏ rơi cô. Nhưng Tưởng Chính Hàn nói cho dù mẹ vợ sau này có nói gì với anh, cũng sẽ không thay đổi được tấm lòng anh dành cho Hạ Lâm Hy. Lúc này Hạ Lâm Hy mới cảm thấy nhẹ nhõm. Tưởng Chính Hàn nói với Hạ Lâm Hy chuyện của anh đã được giải quyết rồi. Sau này anh sẽ nỗ lực kiếm tiền để cho cô một cuộc sống tốt đẹp. Hạ Lâm Hy nghe xong cười rất vui vẻ. Tưởng Chính Hàn hy vọng Hạ Lâm Hy sẽ nghỉ không dậy kèm, vì anh sợ Hạ Lâm Hy sẽ vất vả. Nhưng Hạ Lâm Hy nói công việc nào cũng vất vả, cô muốn có một cuộc sống độc lập. Tưởng Chính Hàn nghe xong cũng chỉ đành làm theo ý của cô. Hạ Lâm Hy muốn hỏi chuyện công việc của Tưởng Chính Hàn, nhưng anh cảm thấy Hạ Lâm Hy đã cực khổ, kêu cô lên giường nghỉ ngơi. Sau đó Tưởng Chính Hàn bế Hạ Lâm Hy dịu dàng đặt trên giường. Tưởng Chính Hàn nói lần này chỉ cần ngủ một giấc thật ngon. Hạ Lâm Hy nói cô vẫn còn sợ anh, nhẹ nhàng nói với Hạ Lâm Hy dù 100 năm hay một ngày anh đều yêu em. Vậy một lời đã định, sau đó hai người yêu nhau ngoắc tay đóng dấu tình yêu vĩnh cửu của họ. Buổi sáng hôm sau họ nhận được tin tốt từ báo chí. Tưởng Chính Hàn bị vu oan cuối cùng cũng đã được thanh minh. Hai người vui mừng khôn xiết. Rất nhanh Tưởng Chính Hàn đã lấy lại được sự trong sạch, lại nhận được đề nghị thực tập tại một công ty khác. Nhưng Tưởng Chính Hàn lại từ chối yêu cầu của họ. Hạ Lâm Hy không hiểu tại sao Tưởng Chính Hàn lại làm như vậy. Tưởng Chính Hàn nói với cô con đường trông có vẻ khó khăn chính là con đường gần nhất anh muốn lập nghiệp. Hạ Lâm Hy nghe xong vẫn không thể tin được. Nhưng Tưởng Chính Hàn nói với cô anh muốn đi con đường của mình, muốn làm ứng dụng cảnh báo bảo mật của riêng mình. Hạ Lâm Hy nghe xong lấy toàn bộ tài sản mình có được đưa cho Tưởng Chính Hàn. Dưới sự kiên trì của Hạ Lâm Hy, Tưởng Chính Hàn không thể không nhận ý tốt của cô. Sau đó hai người thảo luận về việc thành lập công ty. Không lâu sau công ty thuộc về họ cuối cùng cũng đã khai trương. Bạn bè của hai người cũng tới còn tranh thủ tìm việc cho mình. Tưởng Chính Hàn nhìn thấy bạn bè vất vả bận rộn vì mình, cảm động cúi đầu trước mọi người và thông báo với mọi người để đạt được mục tiêu giúp hàng Hạ nhận được đầu tư vào tháng sau. Công việc của mọi người bắt đầu ngay lập tức, mọi người nghe xong vô cùng phấn khởi bắt tay vào công việc. Mà dưới sự giúp đỡ của bạn bè thành lập công ty của riêng mình. Vừa triển khai đã thắng phần mềm an toàn cảnh báo mới của công ty được phát hành suôn sẻ. Mọi người vui mừng nhảy cẫng lên. Tưởng Chính Hàn nói với mọi người ngày mai sẽ có một trận đấu quyết liệt, hy vọng mọi người chuẩn bị sẵn sàng. Mọi người nghe xong đều rất tự tin. Lúc này Sở Thu Nghiên cũng bước tới nói với hai người Hạ Lâm Hy, ngày mai là buổi đấu thầu của Nhuệ Đằng nên cô không thể đi cùng họ. Tưởng Chính Hàn thắc mắc hỏi tại sao. Giờ Sở Thu Nghiên mới nói chuyện cho hai người biết. Sau khi hai người nghe xong nói họ không muốn chuyện công việc ảnh hưởng đến tình cảm của Sở Thu Nghiên. Sở Thu Nghiên nghe xong nói công việc và tình cảm là hai chuyện khác nhau, cô ấy sẽ phân rõ. Lúc này Hạ Lâm Hy và Tưởng Chính Hàn mới yên tâm, cũng bày tỏ rằng rất tin tưởng vào nhân phẩm của Sở Thu Nghiên. Sở Thu Nghiên cảm động nói cô ấy sẽ vì công ty giành lấy được giấy chứng nhận bản quyền sáng chế. Buổi sáng hôm sau nhóm của Tưởng Chính Hàn đã đến buổi đầu tư, không ngờ lại gặp được Từ Chí Lễ. Mấy người Tưởng Chính Hàn vốn không muốn để ý tới chuẩn bị đi, nhưng lại bị Từ Chí Lễ sỉ nhục. Trần Diệc Xuyên không thể nhịn được tiến lên nói lý lẽ. Từ Chí Lễ cười nhạo rằng họ không có giấy chứng nhận bản quyền sáng chế, nói xong liền rời đi để lại mấy người họ chẳng hiểu gì cả. Tưởng Chính Hàn an ủi mọi người họ có một đội nhóm ưu tú đã đến rồi thì đừng sợ gì cả. Trong buổi thuyết trình dự án, Tưởng Chính Hàn tự tin giới thiệu phần mềm của công ty. Giới thiệu xong vừa ngồi vào chỗ trợ lý của Từ Chí Lễ, đưa giấy chứng nhận bản quyền sáng chế cho nhà đầu tư. Nhà đầu tư xem xong hỏi giấy chứng nhận bản quyền sáng chế của Tưởng Chính Hàn ở đâu. Tưởng Chính Hàn nghe xong rơi vào trầm mặc, sau đó hoang mang giải thích, họ vẫn đang xin cấp giấy chứng nhận bản quyền sáng chế. Từ Chí Lễ thừa cơ hãm hại nói rằng giấy chứng nhận bản quyền của họ có thể tới năm sau mới được cấp và bảo nhà đầu tư tiến hành dự án. Tiếp theo, trong khi hai người cãi nhau không ngừng để lôi kéo nhà đầu tư, Sở Thu Nghiên lấy được giấy chứng nhận bản quyền xuất hiện. Cứ như vậy, dưới sự giúp đỡ của Sở Thu Nghiên, hàng Hạ cuối cùng cũng nhận được số vốn góp đầu tư là 5 triệu tệ.
Một tuần sau, thông qua nỗ lực của mọi người, phần mềm cảnh báo an toàn, phiên bản thử nghiệm cuối cùng đã được phát hành thành công. Đến kỳ thi giữa kỳ năm tư đại học, mọi người đều đang ở thư viện ôn tập. Lúc này Sở Thu Nghiên lại mang đến một tin xấu. Phần mềm cảnh báo an toàn của họ đã xuất hiện vấn đề. Cuộc sống riêng tư của 5.000 khách hàng đã bị rò rỉ. Trong lúc mọi người nghi hoặc rốt cuộc vấn đề ở đâu, Tưởng Chính Hàn nhận được điện thoại từ phía đầu tư. Nhà đầu tư không nói gì, chỉ muốn rút vốn. Tưởng Chính Hàn nghe xong và thông báo cho mọi người, ai nấy nghe xong cũng rất lo lắng. Thời gian trôi qua thì mức độ xe bài đang vượt ngoài sức tưởng tượng của họ. Buổi tối, Tưởng Chính Hàn tăng ca kiểm tra vấn đề thông qua so sánh và phân tích dữ liệu. Mới biết lần này công ty đã bị hack, là có người cố ý vu oan hãm hại. Hạ Lâm Hy nghe xong vội vàng bảo Tưởng Chính Hàn giải thích cho phía công ty. Nhưng Tưởng Chính Hàn nói dù có chứng minh trong sạch cũng không nhận được tiền vốn của nhà đầu tư. Hạ Lâm Hy lo lắng vô cùng, hỏi Tưởng Chính Hàn phải làm sao. Tưởng Chính Hàn an ủi Hạ Lâm Hy cho dù kết quả như nào họ vẫn phải chứng minh sự trong sạch của bản thân. Ngày hôm sau, Tưởng Chính Hàn căn dặn mọi người dốc hết sức tìm bằng chứng, cũng hy vọng có thể lấy được đầu tư lần nữa. Nhưng trời tính không bằng người tính, Sở Thu Nghiên thông báo với hai người. Sau khi tính toán tài chính, hiện tại công ty đang ở trong tình trạng chi nhiều hơn thu. Lúc này Sở Thu Nghiên nhận được cuộc điện thoại cương quyết từ chối lời mời của một công ty khác. Tưởng Chính Hàn nhìn thấy thế thì nói với Hạ Lâm Hy, chuyên ngành của bạn bè đều vô cùng được yêu thích, nhưng mọi người lại vì anh mà từ chối lời mời của công ty khác, bám víu vào một công ty nhỏ đang gặp nguy hiểm như bây giờ. Họ không muốn liên lụy mọi người nên muốn giải thể công ty. Hạ Lâm Hy hết lời khuyên nhủ anh. Tưởng Chính Hàn nghe xong lại có ý định làm liều một lần nữa, nhưng anh bất ngờ nhận được một cuộc điện thoại. Chính nhờ cuộc điện thoại này, tia hy vọng cuối cùng trong lòng anh đã bị dập tắt. Cứ như vậy, công ty vốn dĩ đang phát triển tốt bị dồn vào ngõ cụt. Tưởng Chính Hàn gắn hết sức lực cũng không tìm được lối thoát. Để không liên lụy mọi người, Tưởng Chính Hàn đành nói ra việc đau lòng nhất. Mọi người nghe xong tưởng rằng Tưởng Chính Hàn đang nói đùa, không ngờ rằng Tưởng Chính Hàn lấy ra tất cả tài sản còn lại của mình, phát lương cho mọi người. Lúc này mọi người mới biết công ty đã thực sự phá sản. Nhưng mà mọi người vẫn quyết định không muốn từ bỏ vương quốc mà tất cả vất vả cùng nhau xây dựng lên. Tưởng Chính Hàn không còn mặt mũi đối diện với những người bạn đã hy sinh cho anh quá nhiều, chỉ có thể đau lòng bỏ đi. Nhưng lại bị Trần Diệc Xuyên không kiềm chế được cảm xúc kéo lại. Đối mặt với sự chỉ trích của Trần Diệc Xuyên, Tưởng Chính Hàn không có gì để nói. Trần Diệc Xuyên nhìn thấy được sự bất lực của Tưởng Chính Hàn, thu lại bàn tay đang kéo anh lại. Buổi tối một mình Tưởng Chính Hàn ở trong văn phòng. Hạ Lâm Hy nhìn thấy đến an ủi anh. Thành lập công ty là tâm huyết của tất cả mọi người, không phải của một mình Tưởng Chính Hàn. Nghe xong, Tưởng Chính Hàn nói với Hạ Lâm Hy anh sẽ không phụ sự kỳ vọng của mọi người nữa. Ngày mai anh sẽ đi kêu gọi đầu tư mới. Sau khi nghe xong, Hạ Lâm Hy mỉm cười nhìn anh. Tưởng Chính Hàn lại nghiêm túc nói ngày hôm sau, Tưởng Chính Hàn nhận được tin nhắn hẹn gặp của Tần Việt. Buổi chiều sau khi hai người gặp mặt, Tần Việt hỏi Tưởng Chính Hàn có coi anh ấy là bạn không. Nghe xong, Tưởng Chính Hàn nói với Tần Việt anh biết tất cả những việc mà anh ấy làm với mình, nhưng vẫn cảm ơn vì quen biết Tần Việt. Nghe xong, Tần Việt hỏi Tưởng Chính Hàn giờ anh ấy còn xứng làm bạn của anh không. Tưởng Chính Hàn nói thẳng với Tần Việt nếu anh ấy còn chấp mê bất ngộ thì đây chính là lần cuối hai người gặp mặt với thân phận là bạn bè. Nghe xong, Tần Việt nói với Tưởng Chính Hàn anh ấy đã giúp anh hẹn chủ tịch của công ty Nguyễn Biến rồi. Hy vọng trong hội chợ thương mại internet này Tưởng Chính Hàn có thể thuận lợi kêu gọi được đầu tư. Cứ thế hai người anh em tốt làm hòa. Hôm đó Tưởng Chính Hàn tự tin đi tới Nguyễn Biến kêu gọi đầu tư, nào ngờ lại bị nhân viên lễ tân từ chối thẳng. Lúc Tưởng Chính Hàn thất vọng đang định rời đi lại nhận được tin nhắn của Từ Chí Lễ. Lúc này Tưởng Chính Hàn mới biết Từ Chí Lễ lại dựa vào quan hệ bôi đen anh lần nữa. Sau khi đọc tin xong, Tưởng Chính Hàn vô cùng tức giận, anh xách máy tính đi thẳng tới trước cửa phòng chủ tịch. Sau đó dựa vào cách thức tấn công quen thuộc, Tưởng Chính Hàn đã phá được khóa mật mã có độ bảo mật cực cao. Chủ tịch thấy có người tới nghi ngờ hỏi sao anh có thể vào được. Tưởng Chính Hàn chỉ có thể nói thật cứ thế nhờ kỹ năng chuyên nghiệp cực tốt và thái độ mời thành khẩn. Tưởng Chính Hàn thuận lợi lấy được khoản đầu 10 triệu của Nguyễn Biến. Lúc Tưởng Chính Hàn ôm tâm trạng kích động quay về, trên điện thoại lại hiện lên rất nhiều thông báo nhận tiền. Sau khi về tới công ty, Tưởng Chính Hàn thấy toàn bộ bạn bè đều có mặt thì cực kỳ cảm động. Thậm chí các bạn còn vì anh tự móc tiền túi ra đập vào công ty. Họ làm vậy là vì muốn chung tay vượt qua ải khó khăn này. Thấy mọi người hy sinh vì mình như vậy, Tưởng Chính Hàn kích động nói với họ mình đã thành công kêu gọi được vốn đầu tư từ Nguyễn Biến. Sau khi thông báo tin tốt với mọi người, ai nấy đều vui mừng hoan hô. Để phần mềm thuận lợi được nhìn chúng trong hội chợ thương mại, mọi người đều làm tốt chức trách của mình. Trương Hoài Vũ và Đoạn Ninh ra ngoài nghiên cứu số liệu. Cặp đôi Trần Diệc Xuyên thì ở lại công ty tăng ca bảo vệ an toàn cho phần mềm. Sở Thu Nghiên cũng đang quy hoạch vốn lưu động của công ty. Mọi người đều nỗ lực để giành được thắng lợi trong hội chợ thương mại. Trước khi Hạ Lâm Hy ra nước ngoài, cô đã mua hết những đồ sinh hoạt cần dùng cho Tưởng Chính Hàn, lại còn dặn dò từng cái dùng như thế nào, đồ thường dùng được để ở đâu. Tưởng Chính Hàn nhìn Hạ Lâm Hy nói mãi không nghỉ, hạnh phúc nói với cô. Nghe xong mắt Hạ Lâm Hy đỏ lên, trách Tưởng Chính Hàn không nên ỷ lại vào cô. Tưởng Chính Hàn nghe xong tưởng Hạ Lâm Hy giận nên đau lòng hỏi cô rốt cuộc sao vậy. Hạ Lâm Hy không trả lời câu hỏi của anh mà lưu luyến nói với anh. Nghe xong Tưởng Chính Hàn ngoan ngoãn đồng ý với yêu cầu của Tưởng Lâm Hy. Hôm đó để hoàn thành yêu cầu của mẹ, Hạ Lâm Hy đã quyết tâm tới trường nộp đơn xin ra nước ngoài. Sau khi quay về ký túc xá, mọi người đều khuyên Hạ Lâm Hy hãy ở lại, bởi yêu xa thực sự ảnh hưởng rất lớn tới tình cảm của hai người. Nhưng Hạ Lâm Hy đã hạ quyết tâm bởi chỉ có hoàn thành thỏa thuận với mẹ,
cô và Tưởng Chính Hàn mới có thể đi xa hơn. Sau đó cô nói với hai người nhất định phải giúp cô giấu Tưởng Chính Hàn chuyện cô sắp đi. Buổi tối sau khi Tưởng Chính Hàn về tới nhà, Hạ Lâm Hy đã đích thân đo quần áo cho anh, để Tưởng Chính Hàn có một bộ quần áo tử tế tới hội chợ thương mại. Trước khi xuất ngoại, Hạ Lâm Hy nhìn công ty với vẻ lưu luyến. Trên bảng có viết nguyện vọng của mọi người. Lúc này Tưởng Chính Hàn đi vào bước tới ôm lấy người anh yêu nhất. Sau đó anh mở nguyện vọng bị che mất ra, sau khi nhìn thấy Hạ Lâm Hy lại rưng rưng nước mắt. Anh nói với cô sau này nhất định sẽ cho cô một hôn lễ hoành tráng. Hạ Lâm Hy lại nói khảo nghiệm của anh chỉ mới bắt đầu thôi. Quãng thời gian sau này cô sẽ tiếp tục khảo sát. Tưởng Chính Hàn thâm tình nói với cô, bất kể Hạ Lâm Hy có yêu cầu gì anh cũng sẽ làm được. Nghe xong Hạ Lâm Hy đau lòng hôn Tưởng Chính Hàn, nào ngờ lại bị Trương Hoài Vũ đột nhiên xuất hiện cắt ngang. Tưởng Chính Hàn tức tới trừ lương của Trương Hoài Vũ. Chẳng mấy chốc ngày diễn ra hội chợ thương mại đã tới. Trước khi rời đi, Hạ Lâm Hy chu đáo thắt cà vạt cho Tưởng Chính Hàn lần cuối. Lúc rời đi cô nhìn mọi thứ trong căn phòng quen thuộc lưu luyến rơi nước mắt. Trong hội chợ thương mại, tất cả những công ty phần mềm đều giới thiệu sản phẩm của công ty mình một cách chi tiết. Trong vòng hỏi đáp cuối cùng có người hỏi Tưởng Chính Hàn hiện giờ lỗ hổng lớn nhất của AI thông minh chính là tính an toàn, hỏi anh giải quyết nó thế nào. Tưởng Chính Hàn tự tin nói với mọi người bọn họ đã khắc phục mấy vấn đề về kỹ thuật này rồi. Anh cũng tin rằng Hằng Hạ sẽ đứng top trong ngành. Lúc này Từ Chí Lễ lại phản đối, anh ta cho rằng phần mềm được làm từ người có hành vi phạm pháp. Như Tưởng Chính Hàn không có độ tin cậy ở phương diện an toàn. Đối mặt với sự áp bức của Từ Chí Lễ, Tưởng Chính Hàn không nói thêm gì mà lấy luôn chứng cứ ra. Người từng hại anh đã bị vả mặt. Từ Chí Lễ xem xong rất không phục. Tưởng Chính Hàn nói nếu phản đối hệ thống an toàn của họ, đoàn đội của Từ Chí Lễ có thể tiến hành tấn công ngay ở đây. Cứ thế dưới sự tấn công của đoàn đội Từ Chí Lễ, các bạn của Tưởng Chính Hàn đã thành công chắn đứng sự tấn công từ bên ngoài. Lúc này Tưởng Chính Hàn nói với mọi người, nếu tương lai có người còn dùng cách thức bôi nhọ cấp thấp này với Hằng Hạ, bọn họ sẽ dùng thái độ cứng rắn tấn công ngược lại. Sau khi hội nghị kết thúc, không ngoài dự đoán, Hằng Hạ đã giành được sự đầu tư của khá nhiều công ty. Sau khi hội chợ thương mại kết thúc, mọi người đều có mặt nhưng Hạ Lâm Hy lại biến mất. Qua Trần Diệc Xuyên, Tưởng Chính Hàn mới biết Hạ Lâm Hy đã ra sân bay. Lúc này Hạ Lâm Hy đã sắp lên máy bay, cũng may Tưởng Chính Hàn kịp tới gặp cô lần cuối. Hai người lưu luyến ôm lấy nhau. Tưởng Chính Hàn hứa sẽ đợi Hạ Lâm Hy quay về. Không ngờ hành động này lại ghi điểm trong mắt mẹ Hạ Lâm Hy. Mẹ Hạ nhìn hai người lưu luyến không rời, cuối cùng cũng mềm lòng nói với Tưởng Chính Hàn. Lúc hai người nghe được người luôn phản đối tình yêu của họ chấp nhận chuyện của mình, kích động tới ôm nhau khóc vì mừng rỡ. Thấm thoát đã 2 năm trôi qua, Tưởng Chính Hàn dựa vào thiên phú vượt trội và sự nỗ lực không ngừng của đoàn đội, cuối cùng cũng trở thành tấm gương tiêu biểu trong ngành. Trong cuộc họp chia sẻ kinh nghiệm, Tưởng Chính Hàn phát biểu đầy tâm huyết. Nghe xong mọi người đều vô cùng sùng bái anh. Lúc này có một cô gái hỏi Tưởng Chính Hàn ưu tú như vậy, một cô gái như thế nào mới xứng đứng bên cạnh anh? Nghe xong Tưởng Chính Hàn hạnh phúc nói với mọi người, anh không có hình mẫu lý tưởng nào cả, chỉ có một người mà anh yêu nhất. Trong buổi tuyển nhân viên của Hằng Hạ, rất nhiều ứng viên từ khắp đất nước tới vì muốn theo chân Tưởng Chính Hàn. Chính vào lúc mọi người đang bàn tán về hào quang của Tưởng Chính Hàn, anh đã tới công ty. Hạ Lâm Hy về nước trước thời hạn để tạo bất ngờ cho Tưởng Chính Hàn, cô lén lút trốn trong đám người. Lúc này Tưởng Chính Hàn chưa biết gì, vẫn đang đợi Hạ Lâm Hy trả lời tin nhắn. Lúc đợi thang máy, Tưởng Chính Hàn chẳng đợi được muốn gặp Hạ Lâm Hy, nên gọi điện thoại đường dài ra nước ngoài cho cô. Không ngờ chuông điện thoại của Hạ Lâm Hy lại vang ở ngay gần anh. Qua đám người, anh nhìn thấy người yêu ở xa xa. Tưởng Chính Hàn chạy như bay về phía cô, không đợi được mà ôm lấy người mình ngày nhớ đêm mong. Anh hưng phấn ôm người yêu lên. Sau đó anh ôm Hạ Lâm Hy vào công ty. Anh nói với mọi người ở sảnh xác suất xảy ra chuyện này là không. Giây tiếp theo cả đám người trong phòng tụ tập lại, nhân viên của công ty đều vui vẻ chúc mừng. Sau khi tới văn phòng, Hạ Lâm Hy nhìn giấy bán thân mà Tưởng Chính Hàn từng viết cho mình và cả công lực mỹ thực mà cả hai cùng làm, cô vui tới không khép được miệng. Tưởng Chính Hàn nói với Hạ Lâm Hy đây là văn phòng mà anh đặc biệt chuẩn bị cho cô. Nghe xong Hạ Lâm Hy xấu hổ cười. Lúc hai người đang định rời khỏi văn phòng đi gặp phụ huynh, Hạ Lâm Hy lại gặp được bạn thân Cố Hiểu Mạn. Lúc hai người vui mừng ôm nhau sau thời gian xa cách, Trần Diệc Xuyên lại không bằng lòng, sợ Hạ Lâm Hy làm Cố Hiểu Mạn bị thương. Hạ Lâm Hy tức giận nói Cố Hiểu Mạn có phải được làm từ thủy tinh đâu, sao ngay cả ôm mà cũng không được. Trần Diệc Xuyên lại nói bảo bối của cậu ấy bây giờ chính là thủy tinh. Nghe vậy hai người vô cùng nghi hoặc. Lúc này Cố Hiểu Mạn mới chịu công khai. Nghe xong hai người vô cùng vui mừng cảm khái, thời gian trôi qua quá nhanh. Trên đường về nhà hai người cực kỳ căng thẳng, sợ lúc gặp mẹ Hạ lại làm sai chuyện gì. Tưởng Chính Hàn chỉ đành đau lòng an ủi Hạ Lâm Hy, bất kể như thế nào anh đều sẽ khiến bố mẹ vợ chúc phúc cho hai bọn họ. Tới nhà bố Hạ kích động mở cửa cho hai người. Vừa ôm xong con gái bảo bối, ông ấy lại hỏi con rể tương lai đòi máy chơi game đời mới nhất. Tưởng Chính Hàn cũng chiều theo ý thích, mua cho bố vợ thứ mà ông ấy thích nhất. Tưởng Chính Hàn nghiêm túc nói với bố mẹ Hạ Lâm Hy hai người thật lòng yêu nhau. Sau này anh sẽ để Hạ Lâm Hy làm chính mình quãng đời còn lại, bất kể xảy ra chuyện gì cũng sẽ gánh vác cùng cô và cùng nhau trưởng thành. Nghe xong mẹ Hạ hỏi, Tưởng Chính Hàn chỉ đành nói thật. Bây giờ anh đã có nhà có xe, công ty cũng phát triển rất ổn định, mọi thứ đều rất tốt. Nghe xong mẹ Hạ vẫn không vừa lòng, bà ấy nghiêm túc nói với Tưởng Chính Hàn. Nghe những lời mẹ nói, Hạ Lâm Hy mới hiểu mẹ làm tất cả là vì tốt cho mình. Tưởng Chính Hàn chân thành nói với mẹ của bạn gái rằng quãng đời về sau con nhất định sẽ đối xử tốt với cô ấy. Cố gắng bao nhiêu năm nay cuối cùng cũng có thể lấy được sổ hộ khẩu rồi.
Hai người vui vẻ nhìn nhau, bao nhiêu cố gắng của họ cuối cùng cũng được đền đáp rồi. Nếu như lấy được người mình yêu có phải đợi bao nhiêu năm thì người ta cũng sẽ bằng lòng. Tưởng Chính Hàn cảm động trao cho Lâm Hy món bảo vật của gia đình mình. Hạ Lâm Hy trân quý món quà mà bạn trai trao cho, sau đó ngả vào lòng anh âu yếm. Hôm sau hai người cùng nhau đi thử váy cưới chuẩn bị cho đám cưới sắp tới. Đôi tình nhân đồng hành cùng nhau từ lúc mặc áo trường cho tới khi mặc áo cưới. Từ khi anh không có khi đến lúc đã có đủ nhà và xe, Lâm Hy vẫn bằng lòng ở cạnh người yêu. Cố Hiểu Mạn nhìn thấy đôi bạn trẻ hạnh phúc thì cũng thấy vui lây. Hai người cũng có mắt thẩm mỹ phết đấy, tiệm váy cưới này 2 năm nay rất nổi tiếng. Ấy vậy mà Tưởng Chính Hàn lại có thể hẹn được anh, quá giỏi rồi. Tưởng Chính Hàn cười cười nói không phải là mình đã đặt ở tiệm này đâu. Mọi người ngơ ngác không biết ai mới là người đặt. Đúng lúc này Sở Thu Nghiên bước tới chào hỏi bạn bè đã 2 năm rồi chưa gặp nhau. Mới 2 năm thôi mà nhìn ai cũng thay đổi quá rồi. Thu Nghiên nói tiếp tiệm váy cưới này chính là do bạn trai Chí Lễ mở ra. Sở Thu Nghiên ngại ngùng nói từ Chí Lễ làm bao nhiêu chuyện xấu xa. Như vậy tớ biết hai người chuẩn bị kết hôn nên đã bảo anh ấy nhận tổ chức hôn lễ cho hai người, coi như bù đắp lại tội lỗi năm xưa. Nghe xong Hạ Lâm Hy nói bù đắp ấy đó là chuyện của sếp Tưởng, tớ coi như đó là tiền mừng cưới của cậu. Lúc này Sở Thu Nghiên mới yên tâm, Tưởng Chính Hàn nói tất cả đã qua rồi. Lúc này Cố Hiểu Mạn sờ bụng nói với mọi người cô và Trần Diệc Xuyên sắp được làm bố mẹ rồi. Câu này vừa dứt lại nhận được sự hâm mộ của mọi người. Hạ Lâm Hy bỗng buồn bã hỏi mọi người hai cô bạn thân đều đã kết hôn, giờ chọn ai làm phù dâu đây? Sở Thu Nghiên không hề suy nghĩ mà giới thiệu Thời Oánh. Ngày hôm sau lúc hai người gặp lại sau mấy năm, Hạ Lâm Hy mới biết Thời Oánh đã từ bỏ chuyên ngành trở thành nhà thiết kế trang sức nổi tiếng. Thời Oánh thấy Hạ Lâm Hy bèn áy náy nói tôi vẫn luôn nợ cô một lời xin lỗi. Khi ấy vì Tần Việt mà tôi vẫn luôn cư xử tệ với cô cho nên tôi đã gây rất nhiều rắc rối cho cô. Nghe vậy Hạ Lâm Hy nói với Thời Oánh rằng cô chưa bao giờ để ý đến mấy chuyện này, mọi chuyện đều đã qua. Cô hy vọng Thời Oánh làm phù dâu trong hôn lễ của mình. Thời Oánh vui vẻ đồng ý với lời mời của cô, còn chân thành nói với cô rằng cô thẳng thắn khoan dung, thật sự đáng được mọi người thích. Một tuần sau hôn lễ của hai người được tổ chức đúng hẹn. Khúc mời rượu, bố Hạ dặn dò Tưởng Chính Hàn nhất định phải đối xử tốt với con gái ông. Mẹ Hạ dù đã đồng ý cho hai người kết hôn nhưng vẫn còn cái gì đó khó nói. Bà dặn dò con rể sau này nếu có làm con gái bà buồn thì cứ liệu hồn ấy. Nếu sau này cậu không yêu thương được nó nữa, cùng đừng hất hủi trả về cho chúng tôi là được rồi. Dù công việc có bận rộn như nào đi chăng nữa cũng nhớ phải bên cạnh mỗi khi nó cần. Tưởng Chính Hàn yêu thương Tiểu Hy thật lòng, dĩ nhiên là anh đồng ý ngay. Trong buổi lễ kết hôn đó, toàn bộ học sinh trong trường cấp 3 cũ đều đến chúc phúc cho đôi bạn trẻ. Tất cả mọi người đều cảm thấy vui và chúc phúc cho những người yêu nhau cuối cùng cũng đến được với nhau. Dù trải qua bao nhiêu khó khăn vất vả nhưng họ cũng không chọn bỏ nhau. Lúc này Trần Diệc Xuyên bất ngờ nhận được một cuộc gọi. Sau khi Tưởng Chính Hàn biết được, chỉ đành kéo Hạ Lâm Hy đẩy nhanh tốc độ buổi lễ để đón tiếp khách quý. Trương Hoài Vũ nói thật với mọi người công ty gặp chút vấn đề cần kịp thời giải quyết. Mọi người nghe xong đều tỏ ý bằng lòng cùng họ vượt qua khó khăn này. Cứ thế vốn dĩ là lễ đường hôn lễ long trọng lại trở thành buổi tăng ca đột xuất của đám thanh niên. May là mọi người nhanh chóng bổ sung được lỗ hổng của kho dữ liệu sau khi giải quyết xong xuôi. Tưởng Chính Hàn đau lòng nói với Hạ Lâm Hy hôm kết hôn mà vẫn phải chịu khổ cùng mình. Không ngờ cô lại nói từ ngày đầu tiên quen biết anh vào năm 18 tuổi em đã chuẩn bị sẵn rồi. Tưởng Chính Hàn nghe xong mỉm cười hạnh phúc. Cuối cùng họ cùng nhau bước vào lễ đường hôn nhân hạnh phúc. Đến khúc náo động phòng vì câu trả lời của Tưởng Chính Hàn khác với Hạ Lâm Hy nên bị mọi người tấn công. Hội đồng phải hít đất đủ 30 cái mới được cho qua. Ai ngờ Tưởng Chính Hàn lại giở trò lưu manh, tôi phải giữ sức cho buổi tối. Nghe xong mọi người cùng cười ồ lên, để lại anh với vẻ mặt thẹn thùng. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.